Nào, ít sâu vào, ặn mạnh lên, đứa bé sắp ra rồi. Cố thêm chút nữa thôi. Để tôi xem nào. Chúc mừng cô, là một bé trai. Ba đứa trẻ mau lại nhìn xem bé có giống anh không? Đây làm sao mà là con của tôi được? Sao nó có thể giống tôi cho được? Anh đang nói cái gì vậy? Diệp Vãn Ninh, cô ngoại tình ngay đêm tân hôn. Tôi muốn ly hôn với cô. Ông xã, tân hôn vui vẻ. Ông xã. Chẳng lẽ người đêm đó không phải là anh sao? Rõ ràng chính anh đã chuốt say tôi mà. Tại sao anh lại đối xử với tôi như vậy? Ngay từ đầu cũng chỉ vì cô đã cứu mạng bà nội tôi, nên bà mới ép tôi phải cưới gái quê như cô. Giờ bà nội đã qua đời rồi, chuyện cô ngoại tình cũng là sự thật rành rành. Đứa bé này chính là bằng chứng thép. Bây giờ tôi sẽ đưa nó đi làm xét nghiệm huyết thống. Cô cứ đợi mà cuốn gói ra đi tay trắng đi. Không được, trả lại con cho tôi. Cố Thịnh, nếu anh dám làm hại đến con của tôi sẽ... Diệp tiểu thư, cô tỉnh lại đi. Diệp tiểu thư. Diệp tiểu thư, cô tỉnh lại đi mà. Diệp tiểu thư, vẫn còn một đứa bé nữa, mau chuẩn bị đi. Vẫn còn một đứa bé nữa, mau chuẩn bị ngay. Có bản báo cáo này rồi. Diệp Vãn Ninh chắc chắn phải ra đi tay trắng. Còn về đứa bé này... A Ngôn, bà nội. Có chuyện gì vậy bà? Bà không sao chứ? Cái thân già này của bà ngày một yếu đi rồi. Bạc gia ta 18 đời độc đinh, nối dõi tông đường vốn dĩ đã khó khăn. Nhưng trước đây, bà tìm cho cháu biết bao nhiêu cô gái mà cháu đều không ưng. Có phải là cháu không thích phụ nữ không hả? Bà nội, chuyện tình cảm còn phải xem duyên số nữa. Cứ để tùy duyên đi à. Hình như bà nghe thấy tiếng trẻ con khóc. Xem kìa, Trảm Ngôn, đúng là có một đứa bé thật này. Ôi trời, lại đây nào. Sao lại có đứa trẻ bị bỏ lại trong thùng rác thế này? A Ngôn, đứa bé này sao nhìn y hệt cháu hồi vừa mới sinh ra vậy? Cháu nói xem, đây không lẽ là con của cháu đấy chứ? Bà nội có vẻ bà thèm cháu chắc đến mất trí rồi. Chỉ là một đứa trẻ bị bỏ rơi, sao có thể là con của cháu được chứ? Nhưng cái mũi này, cả đôi mắt này nữa. Đi thôi, chúng ta đi làm xét nghiệm huyết thống. Bà nội à. Đi nào. Con của tôi. Bạc tổng, kết quả xét nghiệm có rồi đây. Mau xem đi. Xem cũng vô ích thôi. Sao có thể là con của cháu được chứ? Chuyện này, sao có thể? Chẳng lẽ là 10 tháng trước, người phụ nữ đó... Trời đất ơi! Đúng thật là con của cháu rồi. Bạc gia chúng ta cuối cùng cũng có người nối dõi rồi.
Trảm Ngôn à, cháu đúng là kiểu lầm lì mà làm nên chuyện lớn đấy. Thế còn mẹ của đứa trẻ đâu? Hôm đó cháu uống say quá, cháu cũng không biết mẹ của đứa bé là ai. Mẹ ơi, xe điện hết điện mất rồi. Sao mẹ không vác xe lên mà đi, giống như mẹ vẫn hay làm ấy. Làm thế thì chậm lắm, mẹ đang dội đi tìm anh trai con. Anh trai thực sự ở đây sao mẹ? Không sai, mẹ của con suốt 5 năm trời ròng rã thăm dò, đã có tin tức chính xác về anh trai con. Anh đang ở trong trang viên này. Nhưng đây là kinh thành mà, nơi hào môn đỉnh cấp nhất. Làm sao chúng ta vào trong được đây? 1 tháng trước người thừa kế Bạc Gia bị tai nạn xe hơi thương nặng ở chân, đang treo thưởng lớn tuyển chuyên gia phục hồi chức năng. Con cứ đợi mẹ ở cổng nhé. Mẹ vào trong phỏng vấn. Lân thưa mẹ. Nhất Phàm, ăn cơm đi con. Bạc Nhất Phàm, Bạc tổng, tiểu thiếu gia bị chứng chán ăn nghiêm trọng, lại còn mắc chứng tự kỷ nữa. Cứ cái đà không chịu ăn uống gì thế này sẽ nguy hiểm đến tính mạng mất. Nhưng cho dù tôi có ép thằng bé ăn nó cũng sẽ nôn ra hết thôi. Phải làm sao bây giờ? Tiểu thiếu gia đang thiếu cảm giác an toàn. Bạc tổng, tôi thấy hay là nên tìm cho bằng được mẹ của tiểu thiếu gia. Dẫu sao thì một người mẹ đối với lứa tuổi này của cậu bé là người vỗ về không ai có thể thay thế được. Những năm qua tôi vẫn luôn tìm kiếm người phụ nữ đó. Rốt cuộc cô ta đang ở đâu? Nghe nói trong trang viên này có đến hơn 1.000 người sinh sống, trẻ con 5 tuổi cũng phải có đến 10 mấy đứa. Không biết đại bảo của mình bây giờ sống có tốt hay không? Kia, có phải là đại bảo không? Đó, có đúng là đại bảo không? Là Diệp tiểu thư đến để phỏng vấn vị trí chuyên gia phục hồi chức năng phải không? Mời đi theo tôi hướng này. Lân, được ạ. Diệp tiểu thư, cô vậy mà từng giúp bệnh nhân bại liệt nặng thực hiện phục hồi chức năng một cách thần kỳ nữa sao? Tôi là chuyên gia phục hồi chức năng chuyên nghiệp, tôi am hiểu về bấm huyệt và massage đông y. Giọng nói này nghe sao mà quen thuộc thế nhỉ? Không tồi, không tồi. Cô đã được tuyển dụng. Tốt quá rồi. Vậy là mình có thể ở lại để tìm đại bảo rồi. Cảm ơn anh. Diệp Vãn Ninh. Sao cô lại ở đây? Cô ta là ai vậy? Nhậm Tuyết, cô ta chính là người vợ cũ ngoại tình của anh. Năm đó khi ly hôn, cô ta còn ra tay với anh đến mức mũi xanh mặt sưng. Chắc chắn là cô ta biết chúng ta sắp đính hôn nên mới đặc biệt tìm đến đây. Diệp Vãn Ninh, coi như tôi xin cô đấy. Đừng có mặt dày mày dạn mà bám lấy tôi nữa, được không hả? Cố Thịnh, năm đó vì sao tôi đánh anh trong lòng anh không tự hiểu rõ sao? Da mặt anh dày đến mức này mùa đông chắc là chống rét tốt lắm nhỉ? Cô, anh nhìn xem, cái trí nhớ này của tôi lại lỡ coi anh là con người rồi. Cô đến đây phỏng vấn làm chuyên gia phục hồi cho anh trai tôi sao? Bạc gia chúng tôi tuyệt đối không bao giờ tuyển dụng loại người phẩm hạnh không đoan chính, lại còn đeo bám không buông như cô. Cút ngay cho tôi. Không được, nếu đi rồi, mình làm sao tìm được đại bảo đây? Nghe thấy gì chưa? Còn không mau cút đi. Anh. Bạc tổng, để tôi đỡ anh dậy. Người phụ nữ này, hình như mình đã gặp ở đâu rồi. Cô đang làm cái gì thế hả? Cô mau buông anh trai tôi ra ngay. Người phụ nữ này, hình như mình đã thấy ở đâu rồi. Cô đang chạm vào chỗ nào thế? Thái độ đàn bà này đúng là quá sức vô sĩ rồi. Giữa thanh thiên bạch nhật mà dám sàm sỡ anh trai tôi sao? Người đâu mau lại đây. Mau đuổi cô ta ra ngoài. Diệp Vãn Ninh, tôi cứ cho là trước đây cô sống không biết giữ mình đi. Nhưng đây là Bạc gia đó. Đến cả Bạc tổng mà cô cũng dám trêu ghẹo à? Bạc tổng,
Tôi là chuyên gia phục hồi chuyên nghiệp. Vị trí tôi vừa bấm chính là huyệt âm liên của anh. Nếu như anh có phản ứng vậy thì đôi chân của anh có khả năng phục hồi rất lớn đấy. Ý của cô là tôi vẫn còn cơ hội bình phục, phải không? Cô đang bóc phét cái gì thế? Chữa khỏi chân cho Bạc tổng là đại sự hàng đầu đấy. Loại nhà quê thiếu hiểu biết như cô mà cũng đòi có cách sao? Việc riêng của Bạc gia chúng tôi, từ khi nào đến lượt cậu làm chủ rồi? Em xin lỗi. Sau khi chân tôi gặp tai nạn, vẫn luôn không hề có cảm giác. Vừa rồi quả thực tôi đã có cảm giác lại. Để cô ấy ở lại đi. Bạc tổng, tôi có một thỉnh cầu hơi quá đáng. Đặc trợ Chu nói để tiện chăm sóc anh, tôi cần phải ở lại đây. Tôi có một đứa con trai 5 tuổi. Liệu tôi có thể đưa thằng bé theo cùng không? Tôi có một đứa con trai 5 tuổi, liệu tôi có thể đưa thằng bé theo cùng không? Diệp Vãn Ninh, đừng có được đằng chân lân đằng đầu. Cái thứ tạp chủng đó mà cũng xứng đáng được ở đây sao? Cô không sợ nó mạo phạm đến Bạc tiểu thiếu gia nhà chúng tôi à? Được rồi, đưa nó vào đây đi. Tốt quá rồi, vậy tôi đi đón thằng bé vào ngay đây. Mau lại đây. Anh, đây là Cố Thịnh. Bạc tổng, anh xem, đây là lần đầu tiên em đến bái kiến gia đình nên đã đặc biệt chuẩn bị quà cho tiểu thiếu gia. Không biết là liệu có tiện cho em gặp cậu bé một chút không? Không tiện. Anh, em. Tiểu Vũ. Mẹ ơi. Mẹ được nhận vào làm rồi. Kể từ ngày hôm nay chúng ta có thể yên tâm đi tìm Đại Bảo rồi. Con biết ngay mà, mẹ của con chắc chắn sẽ làm được. Mẹ là tuyệt nhất. Diệp Vãn Ninh, cô biết rõ hôm nay là lần đầu tiên tôi đến Bạc gia để bái phỏng, nên cô cố tình đến đây để làm tôi bẽ mặt đúng không? Diệp Vãn Ninh, đừng tưởng Bạc tổng nhận cô vào làm là cô đã thực sự trèo được lên cành cao rồi. Tôi cũng muốn xem thử, đẫn thêm một đứa tạp chủng không rõ cha là ai thì cô còn nhảy nhót được đến bao giờ? Đồ hèn. Đồ hèn. Tiểu Vũ, con đừng nghe chú ta nói bậy. Con không phải là tạp chủng đâu, con ấy là chính là cục cưng đáng yêu nhất của mẹ. Là một trong hai bảo bối của mẹ đó. Chúng ta sắp tìm thấy anh trai rồi. Vậy nên bắt đầu từ hôm nay, chúng ta sẽ ở lại Bạc gia nhé. Cái thứ tạp chủng đó mà cũng xứng đáng ở đây sao? Cô không sợ nó va chạm mạo phạm đến Bạc tiểu thiếu gia à? Lão này con cứ ho suốt thôi, mau đeo khẩu trang vào đi. Ở Bạc gia có một vị tiểu thiếu gia, thân phận cực kỳ cao quý. Con tuyệt đối đừng để người ta chê cười hay ghét bỏ đấy, biết chưa? Dạ. Mẹ ơi, phòng cho người làm ở Bạc gia rộng thật đấy, thật là tinh xảo quá đi. Tiểu Vũ, con cứ một mình ngoan ngoãn đợi ở đây. Mẹ lên lầu đi làm trị liệu phục hồi cho Bạc tổng. Sẵn tiện mẹ sẽ tìm Đại Bảo quanh trang viên xem. Lân à, ngoan lắm. Bạc tổng, tôi đến để làm trị liệu cho anh. Ra ngoài. Tôi là chuyên gia phục hồi chức năng. Anh không cần phải ngại đâu. Tôi biết rồi. Tôi bảo cô ra ngoài trước. Nào, đi thôi nào. Sao cô lại khỏe quá vậy? Cô có phải phụ nữ không thế? Tôi đến từ nông thôn mà. Họ toàn gọi tôi là nữ siêu nhân thôi. Tôi đi lấy nước trước đã, lau người cho anh một chút.
Đến đây. Da anh ấy trắng thật đấy. Đến cả mạch máu cũng nhìn thấy rõ mồn một. Rất hợp để châm cứu nha. Bạc tổng, thân hình của anh đúng là cực phẩm đó. Lượng cơ bắp duy trì cũng rất tốt. Rất cân đối. Chẳng nhận ra là anh đã lâu rồi không tập luyện. Cô có thể bớt lời lại được không? Cảm ơn. Cái này của tôi ấy gọi là phản hồi nghề nghiệp. Vẻ đẹp của cơ học cơ thể người thì không nên bị chôn vùi. Ấy, cái gì nhỉ? Giống như danh họa ấy. Nó phải được treo trong bảo tàng mỹ thuật, đúng không? Cái này để tôi tự làm. Tự lau. Nào. Nhưng tôi đoán là đường nét cơ bắp ở đùi của anh chắc chắn là còn hoàn hảo hơn nữa. Đúng chuẩn mực trong sách giáo khoa luôn. Một hình mẫu cơ thể sống. Cô ra ngoài trước đi. Ngày mai lại đến làm phục hồi tiếp. Được. Tiểu thiếu gia, có phải con đói rồi không? Cả một bàn thức ăn thế này, con ăn một ít đi. Vẫn không muốn ăn sao? Hay là để chú gọi Bạc tổng xuống ăn cùng con nhé. Con đợi một lát nha. Bạc gia này rộng thật đấy. Tìm mãi mà chẳng thấy tăm hơi đứa trẻ đâu. Ốt cuộc đại bảo đang ở chỗ nào cơ chứ? Mẹ ơi, Tiểu Vũ, sao con lại tự mình chạy ra đây thế? Mẹ ơi, con đói. Con xem, đều tại mẹ sơ suất quá, chỉ mãi lo đi tìm đại bảo mà quên mất chưa cho con ăn cơm. Hôm nay mẹ nghe trợ lý Chu nói đồ trong bếp chúng ta có thể dùng. Vậy chúng ta đi tìm cái gì đó ăn thôi. Dạ. Con cứ ở đây, Lân. Vậy để mẹ làm cơm chiên trứng cho con nhé. Dạ, mẹ là nhớ cơm chiên trứng mẹ làm là ngon số 1 luôn. Được rồi. Con vẫn chưa rửa tay đúng không? Dạ. Con qua bên kia rửa tay đi nhé. Đi nào. Đây chính là hương vị của mẹ. Ai đã làm món cơm chiên trứng này cho tiểu thiếu gia vậy? Không tin nổi, tiểu thiếu gia vốn kén ăn như vậy sao có thể ăn loại đồ ăn bình dân này chứ? Tiểu thiếu gia kén ăn đến thế mà lại chịu ăn món này sao? Thơm thật đấy. Cái này. Bạc tổng, thật xin lỗi, tôi chưa kịp xin phép anh, đã mượn dùng nhà bếp một chút. Con trai tôi tối nay vẫn chưa ăn gì. Hóa ra là cô ấy chuẩn bị cho con trai mình. Không ngờ Nhất Phàm cũng rất thích. Nhưng người có thể khiến Nhất Phàm ăn ngon miệng, cô ấy là người đầu tiên. Cơm chiên trứng của tôi đâu rồi? À, vừa nãy tiểu thiếu gia đã ăn hết rồi. Tăng bếp này cô cứ tùy ý sử dụng. Chỉ là sau này khi chuẩn bị cơm cho trẻ nhỏ, phiền cô làm thêm một phần nữa. Cảm ơn. Được. Vị tiểu thiếu gia này đúng là sơn hào hải vị, không thèm đụng đũa lại đi ăn cơm chiên trứng của mình. Hôm nay là thứ hai, con phải đến trường mẫu giáo rồi đấy. Đợi mẹ đưa con đến trường xong, mẹ sẽ quay lại tìm đại bảo. Dạ vâng ạ. Con thích đi học nhất luôn. Chúng ta xuất phát thôi. Hôm nay là ngày đầu tiên con đến trường mẫu giáo. Ba không có ở bên cạnh con, nhớ phải kết bạn nhiều với các bạn.
nhanh chóng hòa nhập với tập thể. Con nhớ chưa? Con nhớ rồi ạ. Những gì ba vừa dặn con đã ghi nhớ hết chưa? Lân ạ. Đến đó nhớ kết bạn nhiều vào. Đi thôi. Con ngồi vững nhé. Lại đây ôm chặt lấy mẹ nào. Đoàn xe đó nhìn lóa mắt thật. Đúng là thiếu gia hào môn có khác. Đi học thôi mà cũng phô trương như vậy. Mẹ ơi, đợi con lớn lên kiếm được tiền rồi con cũng sẽ mua cho mẹ. Như vậy mẹ có thể lái xe sang trọng, đi làm vật lý trị liệu rồi. Con trai mẹ đúng là hiếu thảo quá đi. Nhưng mà xe sang của họ ra đường rất dễ bị tắc đường. Vẫn là xe điện nhỏ của mẹ con mình đi lại tự do thoải mái hơn. Nào, bám chắc vào. Xuất phát thôi. Thật là khoa trương quá mức. Nghe nói hôm nay là ngày đầu đi học của vị tổ tông nhỏ nhà họ Bạc. Nhìn cái quy mô này xem, ai không biết, lại cứ ngỡ là hoàng tử đi học không bằng, chứ còn gì nữa. Con nhà mình được học cùng trường mẫu giáo với nhân vật tầm cỡ như thế này, đúng là mở mang tầm mắt. Đúng là thế giới của người giàu, khác bọt thật đấy. Nhưng mà, cũng may Tiểu Vũ nhà mình thông minh tuyệt đỉnh, được trường mẫu giáo tuyển miễn phí, tiết kiệm cho mẹ được một khoản kha khá. Đúng là cục cưng ngoan của mẹ. Diệp Vãn Ninh, quả nhiên là cô đã đến đây. Anh định làm gì? Tôi không rảnh để vòng vo với cô nữa. Cô nói thật đi. Cô tiếp cận Bạc tổng, ốt cuộc là có mục đích gì? Tôi là chuyên gia phục hồi chức năng của anh ấy. Đó là công việc của tôi. Công việc cái nỗi gì? Cô có biết, để tiếp cận được Nhậm Tuyết, tôi đã phải tốn bao nhiêu công sức không? Cô muốn hủy hoại tôi sao? Tôi nói cho cô biết, đừng có nằm mơ. Nếu biết điều thì tự mình viết đơn từ chức rồi cút đi. Bằng không tôi sẽ khiến cho đứa nhỏ này cả đời này cũng không được đi học nữa. Anh dám đe dọa tôi. Tôi thấy anh đúng là được làm quan thì quên cả tổ tông. Chưa thấy quan tài chưa đổ lệ nhỉ. Cái đồ đàn bà thôn quê, chỉ biết dùng chân tay thôi đúng không? Tôi bảo cho cô hay đây không phải là dưới quê, không phải nơi để cô có thể làm loạn đâu. Trường mẫu giáo này là do Bạc gia mở đấy. Cô mà dám gây chuyện ở đây, Bạc gia chỉ cần vài phút là có thể tống cô vào đồn cảnh sát. Cô có tin không? Không được bắt nạt mẹ con. Thằng nhóc ranh, mày còn lo cho mẹ mày à? Lo cho cái thân mày trước đi. Vệ sĩ, lên cho tôi. Các người định làm gì? Đây là đồ dùng của Tiểu Vũ để mang đến trường mà. Cố Thịnh, anh muốn làm cái gì hả? Anh, đây là món quà tự tay con làm để mừng sinh nhật 5 tuổi cho anh trai con. Chú phải đền cho con. Đền cho nhóc, được thôi. Đền cái xe của con. Cố Thịnh, anh lại giở trò gì nữa? Cô lại muốn đánh tôi à? Đến đây, đánh vào đây này. Bao nhiêu người đang nhìn đấy cô mà dám động thủ. Tôi sẽ báo cảnh sát ngay lập tức. Diệp Vãn Ninh, tôi khuyên cô nên biết điều một chút. Tự giác mà rời đi, đừng có quấy rầy tôi và Nhậm Tuyết nữa. Bằng không, tôi sẽ khiến thằng nhóc này bị trường mẫu giáo đuổi học ngay tức khắc. Cái loại như anh có ở bên cạnh ai tôi đây chẳng thèm bận tâm đâu. Tôi đến Bạc gia chỉ để tìm Đại Bảo. Cô nói cô tìm Đại Bảo. Cô đang định lừa tôi đấy à? Cô không thể nghĩ ra một lý do nghe lọt tai hơn à? Sao cô không nói thẳng ra tiểu thiếu gia nhà họ Bạc này là con của cô đi? Anh Diệp Vãn Ninh, tôi thấy cô đúng là mềm không ưa, lại lưa nặng rồi phải không? Được. Nhóc con, cậu bị đuổi học rồi. Dựa vào đâu mà anh đuổi học thằng bé? Dựa vào tôi là con rể tương lai của nhà họ Bạc. Tôi đã nói với cô từ lâu rồi, đây không phải là trốn quê mùa. Cái sức trâu bò của cô chẳng có tác dụng gì đâu. Ở đây, tôi nói là có trọng lượng. Hai người các người cút cho tôi càng xa càng tốt. Cút mau. Con không đi, con muốn đi học. Chuyện này không đến lượt nhóc Quyết. Bảo vệ, ném hai người họ ra ngoài. Nhanh lên, đuổi họ đi, tuyệt đối đừng để Bạc tổng nhìn thấy. Cô định làm gì? Sợ bị Bạc tổng nhìn thấy đến thế sao? Anh sợ không phải là đang cáo mượn oai hùm đấy chứ? Hay là bây giờ anh cùng tôi đến trước mặt Bạc tổng hỏi cho ra lẽ. Nếu anh ấy thật sự muốn đuổi học Tiểu Vũ, vậy thì chúng tôi lập tức rời đi. Này cô, không dám mà. Cố Thịnh, tôi thấy anh đúng là ngứa đòn rồi.
Tiểu Vũ, Bạc tổng, là cô Diệp. Bạc tổng, là cô Diệp. Tôi nói cho anh biết, còn dám bắt nạt con trai tôi lần nữa, tôi với anh không xong đâu. Xe của người khác đều phải đổ ở bên ngoài, chỉ có xe của Bạc gia mới được lái vào trong. Quả nhiên, hào môn đúng là đẳng cấp khác biệt. Không sao đâu Tiểu Vũ, lối đi VIP của chúng ta ở bên này, đi nào. Nhất Phàm, con thích ăn cơm cô ấy nấu à? Lân, vậy sau này đều để cô ấy nấu cơm cho con, được không Lân? Một tháng nay bệnh tình của Nhất Phàm trở nặng, là vì tôi gặp chuyện khiến thằng bé càng thêm mất cảm giác an toàn. Tôi nhất định phải mau chóng bình phục. Làm sao bây giờ? Bạc tổng đã ở bên trong tập phục hồi chức năng 4 tiếng đồng hồ rồi. Bạc tổng quá nôn nóng muốn thành công. Anh ấy muốn đứng dậy càng sớm càng tốt, nhưng cứ duy trì cường độ này mỗi ngày sẽ làm tổn thương xương bánh chè. Lợi bất cập hại, cứ tiếp tục thế này đôi chân sẽ phế thật đấy. Ai bảo khuyên anh ấy đi? Người vừa mới vào đó bị Bạc tổng mắng cho phát khóc rồi, còn người trước đó nữa thì bị đập trúng đầu. Đến giờ vẫn chưa khỏi hẳn đâu, tôi không đi đâu. Hóa ra Bạc tổng hung dữ đến thế sao? Vậy thì tôi phải tránh xa một chút mới được. Mấy người các cậu nghe đây, hôm nay ai có thể khiến Bạc tiên sinh dừng việc tập luyện lại thì tôi sẽ thưởng cho người đó 10 vạn tệ. Để tôi. 10 vạn. Để tôi thử. Liều mạng thế sao? Xem ra anh ta không chỉ tàn nhẫn với người khác mà còn tàn nhẫn với chính bản thân mình. Bạc tổng, hôm nay anh đã tập luyện quá lâu rồi. Dưới góc độ chuyên môn của một chuyên gia phục hồi chức năng, tôi khuyên anh nên tạm dừng lại. Ngày mai hãy tiếp tục tập luyện. Tôi đã nói bao nhiêu lần rồi, không ai được phép vào đây cả. Cút hết ra ngoài cho tôi. Anh bây giờ chỉ đang muốn dùng sự đau đớn để chứng minh đôi chân mình vẫn còn cảm giác nhưng dục tốc bất đạt. Nếu không, thời gian hồi phục của đôi chân anh sẽ chỉ càng kéo dài vô tận mà thôi. Cho nên anh bắt buộc phải dừng lại. Chân của tôi tự hiểu rõ, tránh ra. Vậy thì đành đắc tội với Bạc tổng rồi. Ơ kìa, cô định làm cái gì thế? Đi thôi nào. Bỏ tôi xuống mau. Cô đang làm cái quái gì vậy? Tôi đã cho phép cô đẩy tôi đi chưa? Quay lại ngay. Nhiệm vụ hoàn thành rồi nhé. Tiền thưởng đâu? Đi thôi. Quay lại ngay cho tôi. Nhiệm vụ đã hoàn thành. Đưa tiền đây. Đã chuyển tiền rồi, cảm ơn chu trợ lý. Những năm qua để tìm đại bảo, tôi đã tiêu sạch toàn bộ tiền tiết kiệm rồi. Có được 10 vạn này, từ nay về sau sẽ không để hai đứa trẻ phải chịu khổ cùng tôi nữa. Diệp Vãn Ninh. Tôi chính thức thông báo cho cô biết, cô bị đuổi việc rồi. Bạc tổng, xin ngài hãy suy nghĩ lại. Lúc này không phải là lúc để đuổi việc Diệp tiểu thư đâu. Người của tôi muốn thế nào thì thế. Ngài quên rồi sao? Đẩy tôi về phòng. Chu trợ lý, tôi không đuổi việc nữa. Đi làm việc đi. Bạc tổng này cũng nhanh thay đổi thật đấy.
Đã đến giờ đi đón Tiểu Vũ rồi. Về nhà thôi nào. Mẹ ơi! Tiểu thiếu gia, về nhà thôi. Là cô xinh đẹp đó kìa. Mẹ xin lỗi nhé, mẹ có chút việc nên bị trễ. Chúng ta đi xe điện. Mau về nhà thôi con yêu. Được không, cái mũ nhỏ này của con. Đi thôi. Về nhà nào. Tiểu Vũ, hôm nay suốt dọc đường con chẳng nói câu nào cả. Có phải con thấy không khỏe ở đâu không? Con. Đúng là ám quẻ mà. Vừa vào cửa đã thấy hai mẹ con cô rồi. Anh đến đây làm gì? Tôi làm gì liên quan gì đến cô? Tất nhiên tôi đến để tìm vợ sắp cưới của tôi rồi. Còn cô thì sao? Thật sự coi mình là nữ chủ nhân của Bạc Gia rồi đấy à? Suýt chút nữa thì quên. Anh bây giờ chẳng qua cũng chỉ là kẻ ăn bám thôi. Cô, đi thôi con, đứng lại. Đứng im đó. Cái đồng hồ này, và cái mũ này nữa, ở đâu mà ra thế? Cố Thịnh, anh định làm gì? Tôi nói cho cô biết. Đồng hồ và mũ này chính là đồ của Bạc Gia đặt làm riêng cho tiểu thiếu gia đấy. Dậm Tuyết đã cho tôi xem ảnh rồi. Hai mẹ con cô gan cũng to thật. Đến đồ này mà cũng dám ăn cắp sao? Cái này con lấy ở đâu ra? Con, là đồ ăn cắp chứ gì nữa. Nếu không thì chúng tự mọc cánh rồi bay lên người nó chắc. Tiểu Vũ từ trước đến nay không bao giờ tự ý lấy đồ của người khác. Chuyện này chắc chắn là có hiểu lầm gì đó. Hiểu lầm cái nỗi gì? Bằng chứng rành rành ra đây rồi, nhóc con. Bé tí tuổi đầu đã dám đi ăn cắp đồ. Diệp Vãn Ninh, tôi nói cho cô biết, cô tiêu đời rồi. Bạc tiểu thiếu gia chính là giới hạn cuối cùng của Bạc tổng. Đồ của cậu ấy mà các người cũng dám trộm. Tôi sẽ đi báo cho Bạc tổng ngay bây giờ. Cô cứ đợi đấy. Anh nói ai ăn cắp đồ hả? Cô tiêu đời chắc rồi. Tôi sẽ đi báo cho Bạc tổng ngay lập tức. Anh vừa nói ai là kẻ trộm hả? Anh đến thật đúng lúc. Thằng nhóc mà Diệp Văn Ninh mang đến không biết giữ gìn đôi tay cho sạch sẽ, lại dám lấy trộm đồ của thiếu gia Bạc gia, cả đồng hồ và mũ. Tôi đã bắt quả tang rồi. Cậu dám mắng thằng bé là... Đã bảo là hiểu lầm rồi mà. Thằng bé cũng không phải là nhóc con gì cả. Nếu anh đã không thông suốt thì tôi đây cũng biết chút võ vẽ. Bạc tổng, là mẹ con họ lén lút lấy trộm đồ, bị tôi bắt tận tay rồi, còn dám chối quanh chối quẩn, lại còn định giở trò. Bạc tổng, ngài nhất định phải trừng trị thích đáng, tuyệt đối không được tha thứ. Việc này phải làm sao đây? Lòng hồ của thiếu gia đang yên đang lành, tại sao lại xuất hiện trên tay của Tiểu Vũ? Bạc tổng, chắc chắn trong chuyện này có hiểu lầm. Cậu nói nó lấy trộm những thứ này. Đúng vậy. Cố Thịnh, im miệng đi. Không phải tại Nhậm Tuyết. Tại sao anh không được nói? Anh biết em mềm lòng, nhưng thằng nhóc này lần này dám lấy trộm đồng hồ, ngày mai nó sẽ dám lấy thứ quý giá hơn, tuyệt đối không được bỏ qua, phải đuổi nó ra ngoài. Anh câm miệng ngay. Anh có biết nó là ai không? Cậu lại đây. Tiến lại gần chút nữa. Cố Thịnh, anh không sao chứ? Cố Thịnh, dám mắng con trai của Bạc Trạm Ngôn tôi, cậu chán sống rồi sao? Dám mắng con trai của Bạc Trạm Ngôn tôi, chán sống rồi sao? Thằng bé là thiếu gia sao? Nhưng nó rõ ràng là Tiểu Vũ mà. Chẳng lẽ nó chính là Nhất Phàm? Sao có thể chứ? Rõ ràng là tôi mới nhìn thấy thằng nhóc này ở cổng trường mẫu giáo. Chẳng lẽ Diệp Vãn Ninh đưa thiếu gia đi mẫu giáo? Cô ta cố tình gài bẫy mình. Có cần bố trả thù cho con không? Dạ. Không, không. Tiểu thiếu gia, xin lỗi. Là tôi không tốt. Ở Bạc gia,
Tàu vẫn còn dám mắng thằng bé là nhóc con sao? Anh, Cố Thịnh, đây là lần thứ 2 đến nhà chúng ta, anh ấy không quen biết Nhất Phàm, nó cứ tưởng đó là đồ của Nhất Phàm bị lấy trộm. Có thể nể mặt em mà tha cho anh ta trước được không? Mau xin lỗi Nhất Phàm đi. Tiểu thiếu gia, xin lỗi cậu, là tôi không tốt, là lỗi của tôi. Nhất Phàm, tha lỗi cho chú ấy được không? Được. Xin lỗi cô Diệp mau. Cô Diệp, xin lỗi, là tôi sai rồi. Là tôi sai rồi. Tôi thực sự sai rồi. Nhậm Tuyết, ít bạn. Trước tiên phải xem nhân phẩm. Biết chưa? Em biết rồi. Còn cậu, sau này đừng hòng bước chân vào cửa Bạc gia nữa. Lân, Bạc tổng, tôi sai rồi. Đi mau, đi mau. Hóa ra, người đàn ông năng đó là Bạc Trạm Ngôn. Khoan đã, đứa trẻ mình đón từ mẫu giáo về là Đại Bảo. Vậy còn Tiểu Vũ? Hóa ra người đàn ông năm đó là Bạc Trạm Ngôn. Khoan đã, đứa trẻ mình đón từ mẫu giáo về là Đại Bảo. Vậy còn Tiểu Vũ? Những người đến đón mình hôm nay, tại sao đều gọi mình là Tiểu thiếu gia? Chẳng lẽ anh ấy là Tiểu thiếu gia? Mình phải nói với mẹ tin tốt này. Cậu bé này là ai? Sao lại giống mình thế? Anh trai, cuối cùng em cũng tìm thấy anh rồi. Anh trai. Đúng vậy, anh trai. Mẹ và em đã tìm anh rất lâu rồi. Chúng em đến đây để tìm anh đó. Thảo nào cô xinh đẹp đó lại nhận nhầm con là con của cô ấy. Hóa ra cô ấy thực sự là mẹ của mình. Anh trai, em đưa anh đi gặp mẹ nhé. Tiểu Vũ, sao con về được vậy? Người ở trường mẫu giáo nói có người đón con đi rồi, làm mẹ sợ chết khiếp. Mẹ ơi, chuyện đó không quan trọng. Mẹ nhìn xem đây là ai. Đại Bảo. Mẹ đây con trai. Mẹ. Là mẹ không tốt. Bây giờ mới tìm thấy con. Mẹ ơi, chúng ta đã tìm thấy anh trai rồi. Vậy nghĩa là bố của anh hai cũng là bố của Tiểu Vũ. Chúng ta đi tìm bố thôi. Không được. Với tính cách của Bạc Trạm Ngôn, nếu anh ta phát hiện mình có một đứa con ở bên ngoài, chắc chắn sẽ tranh giành quyền nuôi con với mẹ. Các con hãy để mẹ thăm dò thái độ của anh ấy trước. Cô Diệp đến giờ tập vật lý trị liệu cho Bạc tổng rồi. Cô Diệp đến giờ tập vật lý trị liệu cho Bạc tổng rồi. Tiểu thiếu gia, sao cậu lại ở đây? Cháu đến chơi. Tiểu thiếu gia, cậu vừa nói chuyện sao? Nếu tiên sinh biết, nhất định sẽ rất vui. À, trợ lý Chu, chúng ta nên đi gặp Bạc tổng. Đến giờ tập phục hồi chức năng rồi. Được. Các con phải nhớ kỹ lời mẹ dặn, tuyệt đối không được để lộ sơ hở đâu, Lân à. Hóa ra anh ta chính là cha ruột của hai đứa trẻ. Chẳng trách Nhất Phàm và Tiểu Vũ lại đẹp trai đến thế. Đúng là gen di truyền nhà họ Bạc. Không phục không được mà. Cô đang làm gì vậy? Tôi đến để giúp anh tập phục hồi chức năng. Bạc tổng, tôi đến đây cũng lâu rồi. Sao mãi mà không thấy mẹ của Tiểu thiếu gia đâu nhỉ? Cô ấy đi đâu rồi?
Cô hỏi chuyện này làm gì? Tôi chỉ cảm thấy là Tiểu thiếu gia, thằng bé dường như rất thiếu thốn tình cảm của mẹ. Giả sử có một ngày, mẹ của tiểu thiếu gia đột nhiên xuất hiện, anh có cho phép cô ấy đến thăm con không? Giả sử có một ngày, mẹ của tiểu thiếu gia cô ấy đột nhiên xuất hiện, anh có cho phép cô ấy đến thăm con không? Trảm Ngôn, đúng là có một đứa trẻ. Ôi trời, tới đây nào. Tiểu thiếu gia từ nhỏ đã bị mẹ ruột bỏ rơi, còn bị vứt vào thùng rác, thế nên mới bị nhiễm trùng nặng. Lẫn đến việc thằng bé giờ ít nói, lại còn mắc chứng biếng ăn. Bạc Trảm Ngôn, tôi sẽ xử lý cô ta. Đừng ai mong mang Nhất Phàm rời khỏi tầm mắt của tôi. Quả nhiên những hào môn thế gia như họ luôn coi trọng người nối dõi tông đường. Làm sao anh ta có thể cho phép mình được thường xuyên gặp con chứ? Xem ra hiện giờ chưa thể nói cho anh ta biết sự thật. Cô định làm gì? Bạc tổng, anh đau lắm sao? Huyệt đạo này rất có hiệu quả cho việc hồi phục đấy. Cô ta cố ý. Không đau. Công sức bỏ ra không uổng phí. Cuối cùng cũng biết tung tích của Đại Bảo. Dù hiện tại vẫn chưa thể đưa con đi, nhưng mẹ con chúng ta cuối cùng cũng được ở gần nhau rồi. Tâm trạng cô có vẻ đang rất tốt. Tiến độ hồi phục của Bạc tổng rất thuận lợi. Là một chuyên gia phục hồi chức năng, tôi đương nhiên vui rồi. Vậy sao? Cô và Cố Thịnh ốt cuộc có quan hệ gì? Cô đến Bạc gia có phải là để đeo bám anh ta không? Cô và Cố Thịnh ốt cuộc là quan hệ gì? Cô đến Bạc gia có phải để quấy rầy anh ta không? Tôi không có hứng thú với loại rác rưởi đó. Cô... Được. Nếu đã như vậy, trong thẻ này có 100.000 tệ. Cô thu dọn đồ đạc ngay đi rời khỏi Bạc gia ngay lập tức. Đại Bảo vẫn còn ở đây, mình không thể đi được. Bạc tiểu thư, tôi là chuyên gia phục hồi chức năng do Bạc tổng mời tới. Nếu thực sự muốn sa thải tôi, thì cũng nên để đích thân Bạc tổng lên tiếng. Cô mà cũng dám đe dọa tôi sao? Anh trai tôi hiện giờ vẫn chưa kết hôn, nên tôi chính là nữ chủ nhân của cái nhà này. Tôi bảo cô cút, thì cô nhất định phải cút. Ồn ào cái gì thế? Anh, cái cô Diệp Vãn Ninh này đối với em chẳng có chút lễ phép nào cả. Em không muốn nhìn thấy cô ta nữa. Anh mau giúp em đuổi cô ta đi. Xong đời rồi. Không lẽ anh ấy định đuổi việc mình thật sao? Yên tâm, sẽ không đuổi cô đâu. Nhất Phàm rất thích cô ấy. Chỉ dựa vào điểm này thôi, cô ấy có thể ở lại. Nhưng mà anh, cô ta chỉ là một kẻ nhà quê thấp kém, biết đâu có ngày lại dạy hư Nhất Phàm thì sao? Hơn nữa vừa nãy em đưa tiền cho cô ta, mà cô ta cứ lì lợm không chịu đi. Có khi cô ta đang có mưu đồ bất chính với anh đấy. Không phải, tôi không có. Cô đừng có mà nói hàm hồ. Không phải, tôi không có. Cô đừng có mà nói hàm hồ. Nhưng mà anh, đủ rồi. Bạc gia dạy bảo em từ khi nào mà lại đi tùy tiện vu khống người khác như vậy? Bây giờ em chẳng còn chút phong thái của một thiên kim tiểu thư nào cả. Em có biết không? Anh, trước đây, anh chưa bao giờ lớn tiếng với em như thế này. Anh dám vì cô ta mà quát mắng em sao? Được lắm. Bây giờ em đi tìm bà nội đây. Em sẽ để bà nội đòi lại công bằng cho em. Cô cứ đợi bị bà nội đuổi việc đi. Bạc tổng, tôi thực sự không có ý đó đâu. Thank you for your love affairs.
Còn không định đứng dậy sao? Bạc tổng, cảm ơn anh vừa rồi đã nói đỡ cho tôi. Vậy anh có thể giúp người thì giúp cho trót. Lát nữa lão phu nhân tới, anh cũng nói giúp tôi vài câu được không? Sao cô lại muốn ở lại Bạc Gia đến vậy? Tại sao ư? Bởi vì ở đây có một người rất quan trọng với tôi. Một người rất quan trọng. Chẳng lẽ là... Không lẽ anh ấy đã phát hiện ra điều gì rồi? Chẳng lẽ là... Vừa nãy em đưa tiền cho cô ta mà cô ta cứ lì lợm không chịu đi. Có khi cô ta đang có mưu đồ bất chính với anh đấy. Không phải. Tôi không có. Cô đừng có mà nói bừa bãi. Một người rất quan trọng. Chẳng lẽ cô đang ám chỉ Bạc tổng sao? Bạc tổng, tôi không có ý đó đâu. Thời gian không còn sớm nữa. Anh nghỉ ngơi sớm đi. Tôi về trước đây. Đúng là quyến luyến không rời mà. Còn bảo là không thích Bạc tổng đi. Bạc tổng, hay là để con trai của Diệp tiểu thư cùng lên xe đi ạ? Lát nữa, chúng ta cũng chuẩn bị xuất phát rồi. Dù sao cũng đến cùng một trường mẫu giáo. Tiện đường mà. Lên xe đi. Từ đây qua đó cũng không xa lắm. Làm phiền anh quá. Lên xe. Từ đây qua đó cũng không xa đâu. Làm phiền anh quá. Lên xe đi. Mẹ bế con nhé. Đi nào. Tiểu Vũ, nhớ kỹ những lời mẹ đã dặn con đấy, Lân ạ. Chú ý an toàn nhé. Dạ. Người đó chính là cha của con và anh trai sao? Trông uy vũ và đẹp trai quá đi. Sao con lại đeo khẩu trang thế? Con bị cảm rồi ạ. Mẹ không muốn con lây bệnh cho mọi người. Cô ấy cũng thật chu đáo. Xuất phát thôi. Tạm biệt. Hy vọng sẽ không bị phát hiện. Mấy chậu hoa này đặt trong phòng của Bạc tổng. Ngắm nhìn sẽ thấy tâm trạng tốt hơn. Cũng giúp ích cho việc hồi phục của anh ấy. Đừng mà. Chị gái xinh đẹp, hôn một cái đi mà. Cái này là nội dung không mất tiền cũng xem được sao? Cô gái, cô đang nhìn gì thế? Nhìn đằng kia kìa. Cậu trai kia nhìn mới ngoài đôi mươi. Còn bà cô kia chắc phải 40 rồi. Hai người họ nhìn chẳng giống một đôi chút nào. Môi của hai người họ sắp dính chặt vào nhau rồi kìa. Không phải tình nhân thì là gì? À, cháu biết rồi. Cái này gọi là dùng quyền lực ép buộc. Rõ ràng là dùng tiền dụ dỗ mà. Giờ đang thịnh hành kiểu mấy thanh niên trẻ chẳng lo học hành, chỉ thích ăn bám. Ăn bám trong nhà không đủ còn ra ngoài ăn bám xã hội. Chiêu trò cũng nhiều thật đấy. Thứ một điều chị, hai điều chị. Bà cũng hiểu biết mấy chuyện này quá nhỉ. Đương nhiên rồi. Tôi đâu có ăn cơm nhà mấy chục năm qua uổng phí đâu.
Ai đấy? Tất nhiên rồi. Tôi đâu có ăn cơm nhà. Mấy chục năm qua uổng phí đâu. Kẻ nào? À, xin lỗi nhé. Chúng tôi chỉ đi ngang qua thôi. Hai người cứ tiếp tục đi. Đứng lại đó. Xem hết cả rồi, còn giả bộ ngây thơ gì nữa. Đồ già nua này, từng này tuổi rồi còn học đòi người ta, đi nghe lén góc tường à, đồ không biết xấu hổ. Cô, lấy trời làm giường, lấy đất làm chiếu mà còn không cho người khác nhìn à, có giỏi thì đi thuê phòng mà làm, cô. Ôi, cô em này đúng là ghê gớm thật đấy. Tôi nói cho hai người biết, tôi chính là em gái ruột của quản gia đấy, dù mới đến Bạc Gia được 1 tháng. Nhưng ngay cả chu trợ lý cũng phải khách khí với tôi vài phần. Hai người các ngươi muốn sống yên ổn ở Bạc Gia này thì liệu hồn mà biết điều một chút. Hừ, đúng là đạo đức suy đồi. Thuần phong mỹ tục để đâu không biết. Tin hay không bây giờ tôi đi báo với chu trợ lý ngay, nói rằng hai người trong giờ làm việc không lo làm tròn bổn phận để anh ấy đuổi cổ các người luôn. Rõ ràng là các người ở đây vụng trộm trước bị chúng tôi bắt quả tang, vậy mà giờ còn muốn vừa ăn cướp vừa la làng à. Có bản lĩnh thì cứ đi mà mách, để xem lúc đó chu trợ lý sẽ tin lời tôi, hay là tin loại người như các người. Cơ sự đã thế này rồi à, cô có biết tôi là ai không hả? Mà dám ở đây làm càn. Tôi mặc kệ bà là ai. Hôm nay hai người các người nhất định phải cút xéo. Có chuyện gì đang xảy ra vậy? Bạc tổng, ngài đến thật đúng lúc. Hai người bọn họ trong giờ làm việc lén lút lười biếng, giở trò bị tôi bắt được dậy mà còn dám mở miệng nhục mạ tôi. Đúng là không hề coi phép tắc của Bạc Gia vào mắt mà. Đúng là không hề coi phép tắc của Bạc Gia vào mắt mà. Nhất là cái bà già này, làm mình làm mẩy, còn nói địa vị của bà ta ở Bạc Gia cao quý đến mức nào, thậm chí còn bảo Bạc tổng ngài thấy bà ta cũng phải cung nhường nhịn nữa đấy. Bạc tổng, là họ vụng trộm trước, chúng tôi vô tình bắt gặp nên họ mới muốn vu oan giá họa cho chúng tôi. Chuyện này, vị trưởng bối này hoàn toàn vô tội. Nếu anh muốn trách thì cứ trách tôi đây này. Xin anh đừng đuổi việc bà ấy. Trước mặt Trạng Ngôn mà vẫn không kiêu ngạo không xỉm nịnh. Lời nói lại rõ ràng, rành mạch. Lúc dầu sôi lửa bỏng mà tâm trí không hề loạn, rất có chủ kiến, có thể gánh vác đại sự. Bạc tổng, ngài xem, đến tận bây giờ họ vẫn còn vu khống, ngài nhất định không được dung túng cho bọn họ đâu. Thằng lõi con này, anh định trừng phạt thế nào đây? Trừng phạt bà nội anh sao? Bà nội, bà yên tâm. Cháu sẽ xử lý ổn thỏa việc này. Bà không phải là người giúp việc. Ai là người giúp việc cơ? Người giúp việc nào mà già khụ như tôi thế này? Cũng đúng thôi. Bạc tổng, tôi không biết bà ấy là lão phu nhân. Là lỗi của tôi, là do tôi có mắt như mù. Bạc tổng, sau này chúng tôi tuyệt đối không dám nữa đâu, tuyệt đối không dám nữa đâu. Các người dám bắt nạt bà nội tôi, lại còn dám đổi trắng thay đen. Anh trai cô là quản gia của Bạc Gia đúng không? Bắt đầu từ ngày mai, anh trai cô và cả hai người nữa đều không cần đến làm việc nữa đâu. Chu Tuấn, có tôi thông báo xuống dưới. Kể từ nay về sau, tất cả các sản nghiệp của Bạc Thị vĩnh viễn không bao giờ tuyển dụng họ. Các người lập tức cút ngay cho tôi. Bạc tổng, cầu xin ngài tha cho chúng tôi. Bạc tổng, chúng tôi biết sai rồi, ngài tha cho chúng tôi. Đừng mà Bạc tổng, chúng tôi thật sự biết lỗi rồi. Bạc tổng, tôi sai rồi. Bạc tổng, chúng tôi sai rồi. Bạc tổng. Vạn Ninh à, cháu đúng là một cô gái tốt. Bà không ngờ, nhìn cháu dịu dàng yếu đuối thế này mà miệng lưỡi cũng sắc sảo gớm đấy. Chuyện này là sao đây? Có phải cô lại giở trò quỷ gì không? Bà nội, bà xem kìa. Chính là Diệp Vãn Ninh này đây cậy vào thế lực của anh trai cháu để bắt nạt kẻ yếu. Bà mau đuổi cô ta đi đi. Bà nội bà xem kìa, chính là Diệp Vãn Ninh này. Dựa vào thế của anh cháu chuyên đi ức hiếp người khác, bà mau tống khứ cô ta đi. Người cháu nói là Diệp Vãn Ninh chính là con bé này sao? Đúng thế, chính là cô ta. Bà nội vẫn chưa lú lẫn đến mức không phân biệt được trắng đen đâu. Bà nội, ý bà là sao ạ? Bà nghìn vạn lần đừng để cô ta lừa gạt nhé. Chính mắt bà nhìn thấy con bé vì một bà già này mà tranh chấp với người khác.
Thậm chí ấy còn đứng ra nhận lỗi thay bà trước mặt A Ngôn. Một người như thế này mà cháu lại báo bà con bé là kẻ ham giàu phụ nghèo, lừa gạt Nhất Phàm sao? Hả? Cái đồ hồ ly này, ốt cuộc đã cho anh trai và bà nội tôi uống bùa mê thuốc lú gì không biết. Bà nội, đừng có lải nhải nữa, mau đi cho rảnh nợ. Nhìn cháu chỉ thấy thêm phiền lòng. Đi thôi. A Ngôn, bà thấy phẩm hạnh của con bé Vãn Ninh này rất tốt. Bao nhiêu năm nay, bên cạnh cháu vẫn chưa có người phụ nữ nào. Nhất Phàm cũng thiếu một người mẹ. Hay là chúng ta cứ... Bà nội, cô ấy chỉ là chuyên gia phục hồi chức năng của cháu thôi. Là chuyên gia trị liệu đó. Thế thì càng tốt chứ sao. Bà thấy rất được đấy. A Ngôn này, ngoài sự lương thiện và lòng dũng cảm ra, cô ấy còn ưu điểm gì nữa không? 1, 2, 3, đi nào. Lên. Đi này. Nếu anh đã nói mãi mà không hiểu, thì tôi cũng có biết chút ít võ thuật đấy. Cô ấy rất khỏe. Khỏe mạnh là quá hợp lý rồi. Bà là bà thích mấy cô gái khỏe khoắn như vậy đấy. Lão phu nhân, mọi người đang nói gì thế? Nói đi chứ. Cháu nên đưa nó đi tập phục hồi chức năng rồi đấy. Bà nội, cháu. Đi đi. Bạc tổng, hôm nay chúng ta sẽ theo kế hoạch tập bài tập đứng thăng bằng trước. Sau đó, sẽ từ từ luyện tập đi bộ. Anh thấy có được không? Hai đứa cứ thong thả mà luyện tập, đừng có mà lười biếng đấy nhé. Bà nội, cháu còn chưa kịp thay quần áo nữa. Bà trả điện thoại lại cho cháu đi chứ. Đang tập luyện thì cầm điện thoại làm cái gì? Tiểu Diệp à, tối nay bà giao cái thằng nhóc thối tha này cho cháu đó, để hai đứa có thời gian riêng tư bên nhau. Lửa gần rơm lâu ngày cũng bén thôi. Bạc tổng, chúng ta phải như thế này, đợi đến bao giờ đây? Chưa đến sáng, cái cửa này sẽ không mở đâu. Sao anh lại biết rõ như thế? Đây là lần thứ 26 rồi. Lão phu nhân đã nhốt anh cùng những người phụ nữ khác nhiều lần như vậy rồi sao? Kể chi tiết tôi nghe xem nào. Không nói thì thôi, chúng ta bắt đầu tập luyện phục hồi trước đi. Chậm chậm thôi. Bị nhốt ở đây với tôi cả đêm, cô không lo lắng chút nào sao? Lo cái gì chứ? Được rồi, tranh thủ thời gian đi. Chúng ta thực hiện bài tập chi dưới. Đưa tay cho tôi. Từ từ thôi, trọng tâm hướng về phía trước. Bạc tổng, Bạc tổng, chân của anh. Bạc tổng, chân của anh. Anh không sao chứ? Tôi không sao. Xin lỗi, vừa rồi tôi đột nhiên bị mất tập trung. Tay anh không sao chứ? Còn cả chân của anh nữa. Tôi không sao. Để tôi đỡ ngài dậy trước đã. Chậm thôi, chậm thôi. Chân của tôi hình như vừa rồi cử động được rồi. Vậy chứng tỏ việc tập luyện phục hồi đã có hiệu quả rồi đó. Vậy thì không được dừng lại.
Tập vật lý trị liệu, quan trọng nhất là phải tiến triển từng bước một. Anh cứ ham nhanh như vậy, ngược lại sẽ làm giảm hiệu quả đấy, Bạc Tổng. Ốt cuộc anh đang vội vàng vì chuyện gì? Thực tế có rất nhiều người đang nhăm nhe cái ghế người thừa kế nhà họ Bạc này. Bạc Nhất Phàm từ nhỏ đã mắc chứng tự kỷ nhẹ, mọi người vốn dĩ đã không hài lòng về nó. Tôi chưa hồi phục ngày nào thì Nhất Phàm lại thêm một phần nguy hiểm cuộc sống mà. Hóa ra anh ấy tự ép bản thân mình gắt gao như vậy là vì Nhất Phàm. Vậy thì anh càng nên tin tưởng tiểu thiếu gia chứ. Thằng bé là con trai của anh mà, hổ phụ không sinh khuyển tử. Trong xương tủy của thằng bé chắc chắn có sự kiên cường của anh. Hơn nữa thằng bé có lẽ còn mạnh mẽ hơn anh tưởng. Có thể tự mình vượt qua sóng gió đấy. Tôi là chuyên gia phục hồi của anh, dĩ nhiên phải có trách nhiệm với anh rồi. Nếu lần sau anh còn luyện tập quá độ như vậy nữa, tôi sẽ lập tức vác anh về nhà luôn đấy. Mất điện rồi sao? Cô làm sao vậy? Diệp Vãn Ninh. Tôi bị mắc hội chứng sợ không gian kính. Có ai không? Diệp Vãn Ninh. Có ai ở ngoài không? Người đâu rồi? Cứu với. No matter how far you go, I'll keep on this way. Cảm ơn nhé. Lão phu nhân thật là lại nghĩ ra cái cách này. Với sự cố chấp của Bạc Tổng và cái tính khí của Diệp tiểu thư, biết đâu chừng hai người họ đã đánh nhau đến mức sứt đầu mẻ trán rồi. Phen này lão phu nhân tính sai rồi. Cảm ơn anh nha. Bà nội đi rồi à? Lân, bà đã về từ tối qua rồi. Chỉ là hôm nay ở Lão Trạch lại có một nhóm khách kéo đến. Hiện giờ tất cả đang đợi ở phòng khách. Tôi biết rồi. Đỡ tôi dậy. Đám người đó khí thế hừng hực lắm. Xem ra kẻ đến không có thiện chí đâu. Nhị thúc công ngày thường trăm công nghìn việc, rất hiếm khi ghé qua đây. Hôm nay sao lại rồng đến nhà tôm, đích thân Quan Lâm thế này? Trảm Ngôn à, ta là vì sốc cháu thôi. Cháu xem, chân tay cháu đi đứng không tiện. Tập đoàn Bạc Thị đồ sộ thế này, trong ngoài ngoài đều dựa vào một mình cháu gánh vác. Thật sự là quá vất vả rồi. Cháu nhìn đứa trẻ này xem. Là ta đấy, ta đã cất công tìm trong các chi nhánh của gia tộc, chọn ra cho cháu một mầm non tốt thế này. Sau này cứ nuôi nấng nó bên cạnh. Mai sau cũng có người san sẻ lo âu với Nhất Phàm. Hóa ra là bọn họ đang nhắm vào vị trí người thừa kế. Nhị thúc công, thế này là có ý gì? Tất cả chúng ta đều biết Bạc gia này là do ông nội cháu một tay gầy dựng. Nhưng mà cháu nhìn tình trạng hiện tại của mình xem, e là sau này cũng khó mà có thêm con cái. Còn thằng bé Nhất Phàm lại có xu hướng tự kỷ. Tương lai rất khó đảm đương vị trí người thừa kế. Cho nên
Ta làm vậy cũng là vì sự nghiệp trăm năm của Bạc thị chúng ta thôi. Bạc tổng, chúng tôi biết năng lực của ngài xuất chúng. Nhưng hiện giờ chân ngài đi lại không tiện. Đại nghiệp Bạc thị không thể cứ mãi phó mặc hết vào một mình ngài được. Đúng vậy đó Bạc tổng. Nhị thúc công cũng là vì khổ tâm lo nghĩ thôi. Ngài hãy cân nhắc xem sao. Các người đây là đang muốn bức cung sao? Các người đây là đang muốn bức cung sao? Trảm Ngôn, đừng nói những lời khó nghe như vậy. Ta là trưởng bối của cháu. Ta nhìn cháu lớn lên từ nhỏ. Lẽ nào nhị thúc công lại hại cháu sao? Chưa kể là thằng bé Nhất Phàm kia đến nói năng còn chẳng rành mạch. Tương lai làm sao có thể gánh vác trọng trách của Bạc thị đây? Cháu nên sớm tính toán cho mình đi. Như vậy mới tốt cho tất cả mọi người. Ngay trước mặt tôi mà lại dám bắt nạt cha của con tôi thế sao? Ai nói với các người là tiểu thiếu gia nói năng không rành mạch? Bệnh của thằng bé đã sớm khỏi rồi. Cô là ai? Chuyện chúng tôi đang nói đến lượt cô xen mồm vào à? Bạc nhị lão gia, vị này là chuyên gia phục hồi chức năng mới, Diệp tiểu thư. Đây là việc riêng của Bạc gia cô, đừng có xía vào. Chẳng lẽ tôi lại đứng nhìn để mặc bọn họ bắt nạt Bạc tổng sao? Bạc nhị lão gia, có phải là chỉ cần chứng minh được tiểu thiếu gia không bị tự kỷ thì Bạc tổng có thể từ chối nhận đứa trẻ này không? Trảm Ngôn à, cháu xem chân mình mới gãy bao lâu mà đã sa sút đến mức phải để một người đàn bà đứng ra chống lưng. Thầy cháu lên tiếng rồi sao? Tin tôi đi. Tin tôi. Cô ấy đã là người của Bạc gia thì cô ấy cũng chính là đại diện cho thái độ của cháu. Được, vậy thì cứ làm theo lời các người nói đi. Nếu các người có cách chứng minh được thằng bé không hề bị tự kỷ thì chuyện này từ nay về sau tôi sẽ không bao giờ nhắc lại nữa. Vậy để tôi đi đưa tiểu thiếu gia qua đây. Nhất Phàm, mau chào hỏi các bậc trưởng bối đi con. Đừng căng thẳng. Nhìn xem, đúng là một kẻ nhát như thỏ đế. Thế này thì làm gì có dáng vẻ của một người bình thường cơ chứ? Trảm Ngôn, ta thấy cháu đó không phải chỉ gãy chân đâu, mà là đầu óc cũng hỏng luôn rồi. Đến mức có thể tin vào mấy lời quỷ kế của một người đàn bà. Phải đó, một đứa trẻ như thế này làm sao có thể thừa kế cả một tập đoàn to lớn như vậy? Theo ý ta thấy thì, Bạc tổng à, cháu cứ nghe theo sắp xếp của việc nhận con nuôi đi. Sớm tính toán cho tương lai, để khỏi tốn thời gian vô ích. Chuyện của Bạc gia chúng cháu vẫn chưa tới lượt các người làm chủ đâu. Ba cháu dù có thế nào đi nữa, cũng vẫn giỏi hơn mấy ông già lù khụ, mắt mờ chân chậm, nói năng thì thều thào gió lùa qua kẽ răng này. Ba cháu dù có thế nào đi nữa, cũng vẫn giỏi hơn mấy ông già lù khụ, mắt mờ chân chậm, nói năng thì thều thào gió lùa qua kẽ răng này. Cháu nói cái gì hả? Cháu dám bảo ta mắt mờ chân chậm, nói năng thều thào gió lùa sao? Chứ còn gì nữa? Ăn của ông sắp rụng sạch hết rồi, nói chuyện thì cứ khò khè, còn đôi mắt của ông nữa. Tư hệ nói chuyện là hiếp lại như một đường chỉ, chẳng khác nào mấy con chuột nhắt ăn vụng trong phim hoạt hình vậy. Cháu đừng có mà nói nhăng nói cuội, mắt ta to thế này cơ mà, sao lại là một đường chỉ được? Ồ thì ra bộ râu của ông cũng là đồ giả luôn à? Còn nghe nói chỉ có thái giám mới phải gắn râu giả thôi. Cháu đừng có nói bậy. Cháu đang luyên thuyên cái gì thế? Con đâu có nói bậy. Trên tivi người ta diễn y hệt như vậy mà. Đồ ranh con, cháu đứng lại đó cho ta. Xem ta có dạy dỗ cháu. Đứng lại đó cho ta. Bạc Trảm Ngôn, anh nhìn xem, anh dạy dỗ ra loại con cái gì thế này? Mồm mép tép nhảy chẳng coi trưởng bối ra gì. Đúng là một tiểu yêu tinh. Nhị thúc công vừa mới bảo thằng bé mồm mép tép nhảy sao? Phải, ta nói nó mồm mép tép nhảy đấy, không coi ai ra gì thì sao chứ? Vậy thì chẳng phải người đang thừa nhận nó ăn nói rất lanh lợi, đầu óc cũng rất nhạy bén sao? Vậy thì chẳng phải người đang thừa nhận nó ăn nói rất lanh lợi, đầu óc cũng rất nhạy bén sao? Những lời nhị thúc công đã nói ra chắc chắn là quân tử nhất ngôn chứ. Ái chà, ây cấn đấy. Làm tốt lắm. Coi như các người giỏi. Chúng ta đi.
Làm tốt lắm. Đương nhiên rồi. Ba ơi. Bình thường con ít nói lắm mà. Sao hôm nay con lại nói nhiều thế? Đều là vì cô xinh đẹp đó. Trên người cô ấy có mùi của mẹ, nên con chẳng còn sợ gì nữa. Bệnh cũng khỏi luôn rồi. Mùi của mẹ sao? Là cô ta dạy nhất phàm nói như vậy à? Bạc tổng, thiếu gia nói nhiều như vậy chắc chắn là mệt rồi. Tôi đưa cậu chủ xuống nghỉ ngơi một lát. Đi đi. Mẹ ơi, tại sao chỉ có hai mẹ con mình ra ngoài đi dạo phố thế này? Sao em trai không đi cùng à? Bởi vì nếu mẹ cùng lúc lẫn theo cả hai đứa thì gây chú ý quá lớn, nên mẹ để Tiểu Vũ ở lại trong nhà, tạm thời đóng giả làm con đó. Vậy chúng ta phải mua cho em thật nhiều đồ chơi mới được. Được. Con thích cái này. Mua cho con một cái nhé. Mẹ gấp gấu bông cho con này. Thẳng chưa nhỉ? Ắp được rồi. Con thích không? Này, con cầm lấy. Chúng ta qua bên kia xem thử đi. Con có thích gấu nhỏ không? Mẹ ơi, vui quá đi mất. Từ trước đến giờ con chưa từng vui như thế này bao giờ. Ba lúc nào cũng bận. Không ở công ty thì cũng ở trong phòng sách. Vậy sau này chúng ta sẽ thường xuyên tới đây, chơi hết sạch chỗ này luôn nhé. Mẹ ơi, mẹ nhìn kìa. Hai người kia sao cứ lén lén lút lút vậy? Thiếu gia. Đây chẳng phải là thiếu gia sao? Chúng tôi còn có một nơi vui hơn nhiều. Đi theo chúng tôi đi. Không tốt rồi. Thông báo cho Bạc tổng ngay. Có người muốn bắt cóc thiếu gia. Khi nào ba mới đàn xong đây? Thật là chán chết đi được. Không biết mẹ và anh trai đi chơi có vui không nữa. Bạc tổng. Không xong rồi. Có người muốn bắt cóc thiếu gia. Nhất Phàm chẳng phải đang ở đây sao? Chúng muốn bắt cóc ai cơ? Ấy gì? Có người muốn bắt cóc anh trai à? Ba ơi, chắc chắn bọn họ đã nhận nhầm con của cô xinh đẹp thành con rồi. Ba mau đi cứu họ đi. Cũng có khả năng đó. Mang thêm vài người đi theo. Chúng ta đi xem thử. Mẹ ơi. Tiểu Vũ. Gọi ai cũng vô ích thôi. Cái thời buổi này làm bắt cóc mà cũng chẳng thèm che mặt mũi nữa à? Sao các anh trước khi vào nghề không chịu qua đào tạo bài bản thế? Chưa từng nghe nói làm nghề này mà còn phải yêu cầu ngoại hình nữa đấy. Đồ ngốc này. Đây là chuyện ngoại hình sao? Cô ta đang mắng mình không che mặt kìa. Đừng đôi co với ả nữa. Bắt cả hai đi cho đỡ phiền phức. Dừng tay lại. Đừng nói nhảm với cô ta nữa. Bắt cả hai đi cho đỡ rắc rối. Lừng tay. Tôi tin là cô Diệp ở Bạc Gia quả thực đã thua mình lại rồi. Sức lực này dùng cho phục hồi chức năng thì có lẽ Bạc tổng không chỉ đứng dậy được thôi đâu mà là bay lên được rồi. Xem ra người tôi thuê không phải chuyên gia trị liệu mà là quân bài chủ lực ẩn mình. Đưa xuống dưới. Bắt đi. Dì xinh đẹp ơi, con cứ lo dì và Tiểu Vũ gặp chuyện nên cố ý dẫn ba đến đây đấy. Không sao đâu. Con không sao chứ? Dạ, con không sao rồi. Hai tên bắt cóc vừa rồi đã tự khai ra rồi. Chúng nói là muốn bắt cóc thiếu gia. Tôi nghi ngờ việc này liên quan đến chuyện tráo đổi con ở Bạc Gia lần trước không thành công. Để ép Bạc tổng phải tráo đổi con cái. Hắn ta vậy mà lại dùng thủ đoạn hèn hạ này. Đi kiểm tra xem kẻ đứng sau lưng chúng là ai. Giao cho cảnh sát. Được. Hôm nay vì chuyện của con trai tôi mà khiến các con phải chịu khổ rồi.
Cần muốn đền bù thế nào? Thứ nói đi. Không cần đâu, cả nhà chúng ta đều đang sống ở Bạc Gia, chẳng thiếu thứ gì cả. Sao vẫn còn đeo khẩu trang thế? Cảm cúm vẫn chưa khỏi à? Tháo ra đi. Vẫn còn đeo khẩu trang à? Cảm vẫn chưa khỏi sao? Tháo ra đi. À, không cần đâu. Trời đang lạnh lại hệ miễn dịch của trẻ con còn yếu. Lỡ đâu đến lúc đó lại lây nhiễm vi khuẩn gì thì sao? Anh xem trời trở lạnh. Sau đó anh ra ngoài gấp gáp thế này. Lại còn mặc phong phanh nữa. Chắc lạnh lắm đây. Cô ấy quan tâm mình như vậy. Chắc chắn là thích mình rồi. Tôi không lạnh. Không lạnh là tốt rồi. Vậy, không có chuyện gì nữa thì chúng ta về thôi. Bạc tổng, dì thúc công tới rồi à, đang đợi ở sảnh phụ. Hắn ta mà cũng dám vác mặt đến đây sao? Đến sảnh phụ, rõ. Hai đứa các con mau đi thay quần áo lại như cũ đi. Còn con nữa, Tiểu Vũ hôm nay con đừng lộ mặt ra ngoài nhé. Mẹ ơi, con và Tiểu Vũ đã đổi lại đồ rồi ạ. Hôm nay thật là hú vía, mấy lần suýt chút nữa là bị phát hiện rồi, nhưng mà cũng may cuối cùng mọi chuyện đều tai qua nạn khỏi. Diệp Vãn Ninh, cô lại đang dỗ ngon dỗ ngọt cháu trai tôi đấy à? Sau này cô liệu mà tránh xa cháu tôi ra một chút. Cô hiểu lầm rồi, tôi không có lừa gạt thằng bé, đừng tưởng mấy cái tâm tư đó của cô mà tôi không biết nhé. Cô đã ly hôn với Cố Thịnh rồi, nên không cam tâm chứ gì. Biết anh ta sắp đính hôn với tôi, nên quay sang đeo bám anh trai tôi phải không? Định bụng không làm vợ được người ta, thì muốn leo lên làm chị dâu chắc. Thế chú họ Cố đó chẳng phải người tốt lành gì đâu, cái thằng bé này. Nếu không phải nhờ cô ta, thì sao Cố Thịnh có thể bước chân được vào cái cổng lớn của Bạc Gia này chứ? Sao cháu cứ thích ăn cây táo rào cây sung, tức bênh vực người ngoài thế hả? Con là giúp người đúng. Qua đây cho cô, con không đi. Bạc tiểu thư, cô làm thế là làm đau đứa trẻ đấy. Đây là cháu trai tôi, liên quan gì đến cô? Qua đây, nhanh. Trảm Ngôn à, về chuyện này ấy là nhị thúc công có lỗi với cháu. Đều tại cái Quân không biết điều này tự tiện làm theo ý mình. Ta thực sự hoàn toàn không hay biết gì cả. Cháu xem, liệu cháu có thể nể mặt ta một lần cho chuyện này kết thúc tại đây được không? Cháu xem liệu cháu có thể nể mặt ta một lần cho chuyện này kết thúc tại đây không? Muộn rồi. Trước khi ông tới đây tôi đã báo cho phía cảnh sát rồi. Kẻ chủ mưu đứng sau âm mưu bắt cóc con trai tôi nhất định phải bị trừng trị nghiêm minh. Thưa ông, phiền ông đi theo chúng tôi một chuyến. Bạc tổng, xin ngài hãy tha cho tôi. Tôi không muốn ngồi tù đâu. Bạc tổng, xin hãy thả tôi ra đi. Bạc Trạm Ngôn, ta đã hạ mình thấp giọng như vậy để cầu xin cháu rồi. Cháu không thể nể mặt nhị thúc công chút nào sao? Nhị thúc công, nếu ông vẫn muốn bám trụ để hưởng lộc từ Bạc Gia này, thì tốt nhất ông nên biết điều, rõ ràng việc gì nên làm và việc gì không. Nếu còn để tôi phát hiện ra, ông và người ở Lão Trạch có mưu đồ bất chính, thì ông thừa hiểu hậu quả sẽ thế nào rồi đấy. Đụng vào ai cũng được, nhưng đừng hòng động tới con tôi. Không có, chuyện đó không liên quan đến tôi mà, đau quá. Bạc tổng, đó là tiếng của thiếu gia. Nhậm Tuyết, buông nó ra, lại đây. Cô làm đau đứa nhỏ rồi, dám tranh giành với Nhất Phàm, không biết tự lượng sức mình. Bạc Nhậm Tuyết, em đang làm cái gì thế? Anh coi trọng Diệp Vãn Ninh đến vậy sao? Có phải mắt em mù rồi không? Trảm Ngôn, Nhậm Tuyết là em gái ruột của cháu đấy. Cháu có thể vì một đứa hầu mà mắng nó như thế sao? Đúng vậy, nhị thúc công, chú nhìn anh trai cháu xem, việc nhà họ Bạc vẫn chưa đến lượt nhị thúc công phải can thiệp đâu. Về nhà đi, tự mình kiểm điểm lại cho tốt, đi thôi. Đi đi. Sao cô cứ mãi hướng ra ngoài thế, toàn giúp người ngoài nói chuyện. Tiện nhân. Được rồi, đừng giận nữa mà. Chấp nhặt với bọn họ làm gì cho mệt người. Cháu nhìn xem đây là gì. Cháu biết mà, ngày đính hôn của cháu và Cố Thịnh sắp tới rồi. Đây là của hồi môn ông đã chuẩn bị cho cháu.
Có vui không? Vẫn là ông nội đối với cháu là tốt nhất. Không giống cái tên thọt kia đồ, không phải máu mủ ruột rà, chỉ biết nhìn cháu không vừa mắt câm miệng. Chuyện này cháu hãy nuốt vào trong bụng đi, rõ chưa? Không được để bất cứ ai biết. Nếu để Bạc Trạm Ngôn biết, việc cháu và em gái ruột của hắn đã bị tráo đổi từ khi mới lọt lòng, hắn chắc chắn sẽ không từ thủ đoạn nào để hại chúng ta đấy. Cháu biết rồi, ông nội cứ yên tâm đi. Ông đều là muốn tốt cho cháu thôi. Nhìn cháu bây giờ xem, là đại tiểu thư nhà họ Bạc, có Bạc Trạm Ngôn chống lưng. Cuộc sống của cháu vừa thoải mái lại vừa sung sướng. Vậy thì ông nội ơi, ngày mai ông hãy bảo Bạc Tâm Nhiên tới chuẩn bị giúp cháu mấy thứ cho buổi đính hôn đi. Cháu muốn ngay trước mặt Bạc Trạm Ngôn tha hồ mà sai bảo nó. Dù sao nó cũng chỉ là em gái ruột của anh ấy mà. Được rồi, ông đều chiều theo ý cháu hết. Dạo gần đây bên ngoài thực sự không quá an toàn. Con cứ ở yên trong nhà cho tốt. Ba sẽ cử vệ sĩ đi theo bảo vệ con. Chờ đến khi dọn dẹp xong đám người xấu ở nhà cũ, con muốn đi đâu, ba sẽ cùng con đi. Thế làm sao con gặp được mẹ ở đây? Con nói gì cơ? Ý của con là lần nào ba cũng nói như vậy, nhưng chưa lần nào lại đưa con đi cả. Bạc Nhất Phàm, lần này không giống mọi khi. Con không thèm nói chuyện với ba nữa. Bạc Nhất Phàm, chuyện này không thể bàn bạc thêm nữa. Con không nghe. Đưa nó về phòng ngay. Lân. Đồ ba tồi. Con ghét ba. Bạc tổng, ngay cả khi anh lo lắng cho thiếu gia, anh cũng không nên dùng cách này. Tình trạng của thiếu gia rất đặc biệt. Thằng bé vừa mới bắt đầu chịu gần gũi với người ngoài. Anh làm vậy là lại muốn ép thằng bé thu mình vào thế giới riêng một lần nữa sao? Tại sao cô lại quan tâm đến con trai tôi như vậy? Tôi phải làm sao đây? Không thể nói cho anh biết Nhất Phàm là con trai tôi. Cô có phải là thích tôi rồi không? Nếu không, tôi không nghĩ ra được lý do nào khác khiến cô quan tâm đến con trai tôi như vậy. Tôi có thể nói gì đây? Nói rằng tôi là mẹ ruột của thằng bé sao? Lý do này nói ra được hay sao? Cô không nói lời nào, tôi coi như cô mặc định rồi. Tùy anh nghĩ thế nào thì nghĩ. Bạc Trạm Ngôn, anh làm gì vậy? Cảm ơn em. Anh trai, ra chơi với em đi. Tiểu Vũ, anh không thể chơi với em được rồi. Ba không cho anh ra ngoài. Trước cửa còn có người canh giữ nữa. Ba thật là xấu tính. Ba chỉ bảo là không cho em ra khỏi phòng, chứ đâu có nói là không cho người khác vào đâu. Vậy bây giờ em sẽ trèo vào chơi với anh. Tiểu Vũ, cẩn thận một chút. Tiểu Vũ. Tiểu Vũ. Cảm ơn cô nhé. Con có bị thương ở đâu không? Làm mẹ sợ chết khiếp. Mẹ ơi, con không sao à? Cảm ơn cô nha. Tay cô cũng bị thương rồi này. Để tôi đưa cô đi băng bó vết thương. Không sao đâu ạ, chỉ trầy da một chút thôi. Hai đứa nó sao giống nhau thế? Xong rồi. Sao thế? Con trai tôi leo tường suýt chút nữa ngã rồi. May mà cô tiểu thư đây đã cứu thằng bé. Cô tên là gì thế? Tôi nhất định phải cảm ơn cô thật tử tế. Đây là cháu gái của nhị thúc công, Bạc Tâm Nhiên. Sao em lại đến đây? Đường ca. Ông nội bảo em qua đây giúp đỡ buổi tiệc đính hôn của chị Nhậm Tuyết à? Chị ấy sắp đính hôn rồi, bận rộn không xuể. Đi thôi. Ở đó tôi khá là thân thuộc, để tôi đưa cô đi. Cháu vẫn còn bài tập chưa làm xong ạ. Cháu đi làm bài tập trước đây.
Tôi là cái gì? Là mãnh thú hồng thủy à? Mà cô lại không muốn ở cùng tôi thế sao? Bạc Tâm Nhiên, chó tốt không chặn lối, cô không có mắt à? Có tin là tôi sẽ mất nhị thúc công? Cho cô biết tay không? Xin lỗi chị Nhậm Tuyết, em không cố ý ạ. Sao cô lại từ phòng của Nhất Phàm đi ra? Cô định làm gì với anh tôi và Nhất Phàm hả? Em không có, chị Nhậm Tuyết, là chị Vãn Ninh chị ấy. Gọi nghe thân thiết ghê nhỉ? Con đàn bà này giấu nghề cũng khéo thật, cô có phải biết chuyện gì rồi không? Em không biết. Cô Diệp không nói gì với em cả. Không biết. Đúng là vô dụng, đến một câu thật lòng cũng không dám nói. Tôi giữ cô có ích gì? Tôi nói cho cậu biết, đừng tưởng cậu ôm chặt bí mật này là có thể dỗ ngon dỗ ngọt được Diệp Vãn Ninh. Bạc gia không đến lượt cô ta muốn làm mưa làm gió là làm. Xin lỗi, chị Nhậm Tuyết, em không biết gì hết, còn dám cãi cố à? Tin không tôi ném cô ra khỏi đây luôn. Con đàn bà này chắc chắn có vấn đề. Cô mà biết chuyện không báo thì đừng trách tôi không để cô yên thân. Em thật sự không biết, chị Nhậm Tuyết, chị Nhậm Tuyết, Bạc tổng mời hai vị sang thư phòng một chuyến. Có chuyện cần bàn. Coi như cô gặp may đấy. Xin lỗi, tôi tới muộn. Hay là hôm nay thử luôn xem anh có thể tự mình đứng dậy đi được không? À đúng rồi Bạc tổng, tôi có thể hỏi anh một câu được không? Cô nói đi. Cô Tâm Nhiên ở bên lão thái gia có phải sống cũng không được tốt lắm không? Hôm nay tôi thấy cô ấy đứng trước mặt cô Nhậm Tuyết hình như hơi dè dặt. Cô ấy không phải cháu gái của nhị thúc công sao? Theo lý mà nói, nhị thúc công trọng nam khinh nữ, nên quan tâm đến cô ấy tự nhiên sẽ ít hơn một chút. Còn về Nhậm Tuyết, cô hỏi chuyện này làm gì? Nhị thúc công trọng nam khinh nữ, nên quan tâm đến cô ấy tự nhiên sẽ ít hơn một chút. Còn về Nhậm Tuyết, cô hỏi chuyện này làm gì? Không có gì, chỉ là tôi thấy tính cách cô Tâm Nhiên rất tốt. Tôi rất quý cô ấy, nên không nhịn được, muốn hỏi thêm vài câu thôi. Cô ấy với người khác thì rất nhiệt tình, sao cứ riêng với tôi? Thứ như công tư phân minh đến mức né tôi như né ôn dịch. Hay là chúng ta bắt đầu luyện tập nhé? Đừng vội, cứ từ từ. Từ từ nhấc chân lên. Bạc Trạm Ngôn, anh làm gì thế? Em không cần ngại. Em không phải thích anh à. Anh có thể cho em một cơ hội theo đuổi anh. Không hiểu tôi đã cho anh ta ảo giác gì mà anh ta tự luyến đến mức này. Thôi được rồi, Bạc tổng, anh đừng lấy tôi ra đùa nữa. Tôi không xứng với anh đâu. Tôi đã là người có con rồi. Anh cũng có con, như vậy chẳng phải vừa đẹp hay sao? Anh không chê bai tôi sao? Tôi cũng có con rồi, thế chẳng phải vừa hay sao? Anh không chê tôi sao? Tại sao tôi phải chê em? Ông xã, anh về rồi. Cơm nấu xong rồi đây, mau qua ăn đi. Ấy gì thế này? Có sạch sẽ không đấy? Tôi đã nói với cô bao nhiêu lần rồi, trước khi nấu ăn phải rửa tay cho sạch đã. Đúng là hạng người nhà quê, em đã rửa rồi mà. Tôi đúng là từ dưới quê lên.
Vả lại, tôi còn khỏe mạnh nữa, chẳng giống phụ nữ chút nào. Anh thấy khỏe mạnh là tốt mà, cô một thân một mình nuôi con. Nếu không có chút sức lực và bản lĩnh thì làm sao bảo vệ được bản thân và bảo vệ con cái. Anh thấy em là một người lương thiện, chịu khó. Anh có gì mà phải chê chứ? Bạc tổng, có vài văn bản quan trọng cần ngài xem qua. Buổi tập vật lý trị liệu hôm nay đến đây thôi. Được. Bấy nhiêu năm nay, để duy trì sự ổn định cho toàn bộ gia tộc họ Bạc, anh ấy hẳn cũng vất vả lắm. Đồ vụng về, chút việc cỏn con mà cô cũng làm không xong. Nếu làm lỡ dở lễ đính hôn của tôi thì đừng trách. Em xin lỗi, em sẽ làm xong ngay. Này, đây là đồ tôi dùng để đính hôn. Cô làm vấy máu lên, đó là muốn xúi quẩy tôi phải không? Khóc cái gì mà khóc? Khóc lóc cái gì? Cô vẫn còn mặt mũi mà khóc sao? Bạc Nhậm Tuyết, cô đang làm gì vậy? Lại là cô. Tiểu thư Nhậm Tuyết. Chưa nói đến việc tiểu thư Tâm Nhiên là em họ của cô, thì dù chỉ là người làm trong nhà họ cũng có lòng tự trọng. Cô cậy thế hiếp người như vậy có phải quá đáng rồi không? Đây là nhà tôi. Đồ nhà quê thấp kém như cô thì có tư cách gì mà dạy dỗ tôi? Thời đại nào rồi? Người ta đề cao sự bình đẳng. Sao nào? Cô chưa học xong chương trình giáo dục phổ thông à? Được. Nếu cô đã thích ra mặt thay người khác thì cái tát này cứ để cô chịu thay cho con nhỏ vô dụng này đi. Bạc Nhậm Tuyết. Bạc Nhậm Tuyết. Em đã quậy đủ chưa? Anh, sao anh lại bên vực bọn họ? Cô ấy nói không sai. Xuất thân tốt là may mắn chứ không phải là lựa chọn. Bất kể đối với ai cũng nên có chút tôn trọng tối thiểu chứ. Xin lỗi. Anh, em mới là em ruột của anh. Sao anh có thể vì hai người này mà đối xử với em như thế được? Xin lỗi. Thật xin lỗi. Đều do tiện nhân này. Em không sao. Đi, tôi dẫn cô đi bôi thuốc. Anh đi lại được rồi. Anh đứng dậy được rồi. Đúng là tổ tông phù hộ. Với cả công lao của cô Diệp, dạo này làm phiền cô nhiều quá. Tiên sinh, anh cuối cùng cũng đã qua cơn bỉ cực tới hồi Thái Lai rồi. Đã chân anh tôi hồi phục rồi, thì cô có phải cũng nên rời đi được rồi không? Đã chân anh tôi hồi phục rồi, thì cô có phải cũng nên rời đi được rồi không? Nhanh vậy sao? Sao? Cô không nỡ đi à? Đúng là không nỡ thật. Đi rồi thì không được gặp Đại Bảo nữa. Quả nhiên là cô ấy không muốn rời xa tôi. Ai nói là tôi đã hồi phục hoàn toàn rồi. Mỗi ngày thời gian tôi có thể đứng chắc là vẫn không nên quá nhiều đâu. Phải từ từ phục hồi chứ, đúng không? Ừ, đúng. Cơ bắp muốn hồi phục hoàn toàn thì cần một khoảng thời gian nhất định. Tôi là chuyên gia phục hồi chức năng, nhất định phải trông thấy chân của bệnh nhân mình hồi phục hoàn toàn rồi mới thôi, lúc đó tôi mới có thể đi. Diệp Vãn Ninh, cô chỉ là muốn bám lấy ở Bạc gia thôi. Đừng tưởng tôi không biết cô đang tính toán gì. Tôi không cho phép, quyết định vậy đi. Tâm Nhiên, để Chu Tuấn đưa em đi tìm bác sĩ gia đình xử lý vết thương trước. Lân, chẳng phải chỉ chảy có chút máu thôi à? Có cần phải bé xé ra to như vậy không? Chân anh thật sự đã hồi phục rồi à? Nhưng mà Bạc tổng, cô Nhậm Tuyết đó vốn dĩ kiêu căng ngạo mạn, quen được chiều hư rồi. Hôm nay cô ta có thể đối xử với cô Tâm Nhiên như thế, thì ngày mai cũng có thể dùng đúng kiểu đó đối xử với người khác. Anh định cứ để mặc cô ta như thế mãi sao?
Thật ra cha mẹ tôi tình cảm rất sâu đậm. Nhưng năm sinh Nhậm Tuyết, mẹ tôi băng huyết nặng rồi qua đời. Không bao lâu sau, cha tôi bệnh nặng cũng mất. Tôi vẫn nhớ, lúc cha tôi sắp mất, tôi đã đồng ý với ông ấy bất kể trong hoàn cảnh nào cũng sẽ chăm sóc Nhậm Tuyết cho tốt. Nó trở thành như bây giờ, tôi cũng có trách nhiệm. Ngày mai chính là lễ đính hôn của Nhậm Tuyết rồi. Anh yên tâm, tôi đảm bảo sẽ tránh thật xa. Cô ấy là không muốn nhìn thấy Cố Thịnh cưới người đàn bà khác. Cô là không muốn đi dự đúng không? Đương nhiên rồi, tôi chẳng muốn nhìn thấy cái mặt Cố Thịnh đó chút nào. Trong lòng em vẫn còn khó chịu à? Anh sẽ khiến trong tim em chỉ còn lại mỗi anh thôi. Tối nay uống thêm chút nhé. Ở đây chẳng phải là Cố phu nhân sao? Tôi biết ngay là mình không nhìn nhầm mà. Nhưng mà Diệp Vãn Ninh này, những chuyện khó coi năm xưa cô làm, còn bị nhà họ Cố đuổi thẳng ra khỏi cửa. Giờ cô còn mặt mũi nào vác đến lễ đính hôn của Cố thiếu và tiểu thư nhà họ Bạc mà xuất hiện nữa hả? Theo tôi thấy ấy, Cố thiếu ly hôn với cô mới là quyết định sáng suốt nhất đời anh ta. Nhìn xem bây giờ đi lấy được tiểu thư nhà họ Bạc, vợ vừa xinh đẹp vừa kiều diễm thế này, cuộc sống sau này chẳng phải sẽ sung sướng sao? Ôi nhìn lại cô xem, hiện giờ chỉ xứng đi làm thân phận người làm thôi. Tiểu thư Bạc à, cô thật sự hiểu rõ con người Cố Thịnh chưa? Anh ta là người hay là quỷ? Cô đã nhìn cho kỹ chưa? Cô có ý gì đây? Diệp Vãn Ninh, hôm nay là ngày đại hỷ của tôi, cô đừng ở đây bày trò quấy rối nữa. Tôi đã nói gì đâu. Cố thiếu, anh căng thẳng cái gì thế? Nhậm Tuyết, em đừng nghe cô ta nói bậy. Cô ta cố tình tới phá hôn lễ của chúng ta. Diệp Vãn Ninh, cô đừng ở đây làm bộ làm tịch nữa. Cố thiếu tốt với cô như vậy, cô lại cứ phải ra ngoài vụng trộm với đàn ông khác. Bây giờ còn một mình dắt thêm một đứa con hoang. Ngay cả thằng chồng cũ ở đâu cô cũng chẳng biết. Đúng là không soi lại thân phận của mình xem. Đã bị quét khỏi cửa rồi mà còn muốn vác mặt tới đây câu cá vàng nhà người ta. Cũng không ngẫm lại xem ai mà thèm để mắt tới cô chứ. Các người vừa rồi đang nói gì thế? Diệp Vãn Ninh, cô định làm gì hả? Đây là nhà họ Bạc, không phải chỗ cho cô muốn làm loạn là làm. Nếu cô dám động tay vào chúng tôi, Bạc tổng sẽ không bỏ qua cho cô đâu. Vãn Ninh, anh ấy sẽ không bỏ qua cho ai cơ. Sao em lại ở đây một mình vậy? Tôi tới giúp tiểu thư Tâm Nhiên khiêng ít đồ thôi ạ. Bạc tổng, ngài đừng có bị lời của người phụ nữ này lừa nhé. Cô ta chỉ là một đứa người làm khuân vác, lấy tư cách gì mà được ngài đích thân hỏi han chứ? Đã là người làm. Tôi giới thiệu với mọi người một chút nhé. Cô ấy là vợ chưa cưới của tôi, Diệp Vãn Ninh. Giới thiệu với mọi người một chút. Cô ấy là vợ chưa cưới của tôi, Diệp Vãn Ninh. Anh đang nói cái gì vậy? Cô ta từ khi nào trở thành vợ chưa cưới của anh chứ? Vừa nãy thôi. Vừa nãy trong các người có ai đắc tội với vị hôn thê của tôi không? Hiện tại, tôi xin lỗi. Cô Diệp, là tôi có mắt không tròng. Lời lẽ bất cẩn đã mạo phạm cô, mong cô đừng để bụng. Cô Diệp, xin lỗi cô. Kẻ ba phải. Anh, cô ta là vợ cũ của em rể tương lai của anh, còn tằng tiệu với người đàn ông khác rồi sinh con. Sao anh có thể bạc Nhậm Tuyết? Anh, Cố Thịnh anh ấy tốt như vậy, những tổn thương mà cô ta gây ra cho anh ấy, đến tận bây giờ anh ấy vẫn luôn nhớ. Còn cô ta thì sao? Chớp mắt đã bám lấy anh rồi. Vậy thì để anh cho em biết, người đàn ông tốt mà em miệng nam mô bụng một bồ dao găm kia, rốt cuộc là loại người gì?
Bạc Tổng, việc ngài bảo tôi điều tra tình hình của Cố Thịnh đã có kết quả rồi. Nhìn bề ngoài công ty của anh ta quả thực không vấn đề gì. Nhưng đáng tiếc các dự án cốt lõi của anh ta, toàn bộ đều dựa vào việc tháo chỗ này đắp chỗ kia để gồng gánh qua ngày. Cho nên những lời trước kia anh ta nói về viễn cảnh tươi sáng đều là lừa người cả thôi. Tôi từng cho rằng Cố Thịnh này chỉ là đơn thuần muốn trèo cao vào Bạc gia. Xem ra, anh ta không chỉ to gan lớn mật, mà còn có nhân phẩm đê tiện. Nói rõ ràng ra đi. Nhậm Tuyết, hãy nghe anh giải thích. Sở dĩ anh không nói với em là vì sợ em cùng anh phải chịu đựng nhiều áp lực như vậy. Việc vận hành công ty đúng là có vấn đề thật, nhưng anh không dám nói với em. Anh sợ em sẽ coi thường anh. Anh muốn dựa vào năng lực của bản thân để chống đỡ qua giai đoạn này. Ôi đường hoàng cưới em. Nhậm Tuyết, cho dù em có nghi ngờ năng lực của anh, nhưng em cũng không được nghi ngờ tình cảm của anh. Cho dù em có nghi ngờ năng lực của anh, nhưng em cũng không được nghi ngờ tấm chân tình mà anh dành cho em. Thật sao? 100% là thật. Anh, em tin anh ấy. Cố Thịnh chỉ là nhất thời gặp khó khăn, nhưng anh ấy đối với em là thật lòng. Thế mà cô cũng tin được sao? Đầu óc của Bạc Nhậm Tuyết bị cửa kẹp rồi à? Vậy sao? Vậy thì sau khi hai người kết hôn, một xu cũng đừng hòng lấy được từ Bạc gia. Kể từ bây giờ, Bạc gia sẽ hủy bỏ mọi tài sản đầu tư cho anh ta. Chính thức hủy bỏ, có chấp nhận được không? Được. Tiền của tập đoàn Bạc Thị, tùy anh quyết định. Nhưng đừng quên rằng, tập đoàn Bạc Thị là do cha mẹ một tay gây dựng. Tất cả những gì họ để lại cũng có phần của em. Hãy đưa phần cổ phần đó cho em. Chuyện này anh sẽ cân nhắc. Đây là phòng của ai vậy? Sao trước đây tôi chưa từng đến? Đây là căn phòng cha mẹ anh đã từng ở khi còn sống. Kể từ khi họ qua đời, anh rất ít khi quay lại. Hôm nay tôi khiển trách Nhậm Tuyết ngay trước mặt bao nhiêu người. Nếu cha mẹ còn sống, chắc chắn họ sẽ giận tôi lắm. Anh trách phạt em ấy là vì không muốn em ấy lún sâu vào sai lầm. Tình yêu anh dành cho em gái ai cũng nhìn thấy cả. Nếu chú và dì có linh thiêng nhất định sẽ không trách anh đâu. Ngược lại, họ còn sẽ xót xa cho anh. Ánh nặng lớn như vậy mà một mình anh gồng gánh bấy lâu. Có lẽ vậy. Ơ kìa, đây chính là chú và dì ạ. Chú trông đẹp trai quá. Dì cũng xinh đẹp quá ạ. Hèn gì anh cũng tuấn tú như vậy, thì ra là được thừa hưởng những gian trội ưu tú đó. Nhịn lưỡi dạo này ngọt thật đấy. Mà này, cảm ơn em nhé. Sao tay em cũng bị thương rồi, để chị đưa em đi băng bó. Không sao đâu, chỉ trầy một chút thôi. Sao Tâm Nhiên lại giống mẹ anh đến thế nhỉ? Sao Tâm Nhiên lại giống mẹ anh đến thế nhỉ? Sao thế? Không có gì đâu. Anh còn ấn tượng gì về dì nữa không? Mẹ khi sinh ra Nhậm Tuyết đã khó sinh mà qua đời. Năm đó anh mới 5 tuổi nên không còn ký ức gì đặc biệt. Thì ra là vậy. Tiếc thật đấy. Đây là ảnh mẹ anh khi còn trẻ. Thứ riêng tư như thế này, đưa tôi xem có tiện không? Để tôi giới thiệu với mọi người. Cô ấy là vị hôn thê của tôi, Diệp Vãn Ninh. Anh tuyên bố trước sảnh tiệc hôm nay rằng tôi là vị hôn thê của anh là có ý gì? Là sao? Hiểu theo nghĩa đen đi. Là muốn em làm vị hôn thê của anh đó. Cơ hội này tôi dành cho em đấy.
Hai người họ là đang ở bên nhau rồi sao? Chắc vậy rồi. Mẹ ơi, có phải mẹ sắp kết hôn với chú đẹp trai rồi không? Chỉ cần hai người kết hôn, con sẽ đưa hết tiền tiêu vặt cho hai người. Hai đứa lại còn lén nghe trộm nữa hả? Ba ơi, ba cũng ở nhà à? Đúng thế, vui chứ. Để em xem ảnh nào. Ba ơi, ba nhà. Ba vui không? Để em xem ảnh nào. Đứa bé này là anh à? Chú đẹp trai ơi, chú có một nốt ruồi ở trên bụng đấy. Thật sao? Sao tôi không nhớ nhỉ? Tại em nhìn chưa đủ kỹ thôi. Nói bậy, cơ ngực và cơ bụng của anh ngày nào tôi chẳng nhìn, sao mà không biết được? Ồ kìa, có thật không đấy? Còn cái này thì sao? Đây là ảnh của Nhậm Tuyết. Được chụp lúc con bé vừa chào đời tại bệnh viện đó. À, thì ra là vậy. Vậy thì tôi ra ngoài trước đây. Bạc tổng, về việc cổ phần mà tiểu thư Nhậm Tuyết yêu cầu đó à? Chiếu theo di chúc, bố mẹ ngài để lại thì 60% cổ phần tiểu thư hoàn toàn có quyền thừa kế một nửa, tức là 30%. Nếu ngài chuyển giao 30% cổ phần này cho cô ấy thì ngài sẽ không còn quyền kiểm soát nữa. Hơn nữa, về phía nhị thúc công, nếu ông ta liên thủ với các cổ đông khác, thì tỷ lệ cổ phần của họ sẽ vượt qua ngài đấy. Ngài thực sự định giao cho cô ấy sao? Dù sao thì cô ấy cũng là con gái ruột của mẹ tôi, cũng là em gái ruột của tôi. Số cổ phần này vốn dĩ là của cô ấy, chuẩn bị thỏa thuận chuyển nhượng cổ phần đi. Khi nào chúng ta mới có thể nói cho ba biết sự thật à? Em cũng rất muốn được gọi người ấy là ba. Anh cũng rất muốn được ở bên cạnh mẹ mãi mãi. Mẹ nói người ấy vẫn chưa biết phải mở lời với ba thế nào đây. Đừng nản lòng. Mẹ yêu anh em mình như thế, nhất định sẽ nói cho ba hiểu rõ thôi. Đến lúc đó, gia đình 4 người chúng ta có thể vui vẻ hạnh phúc ở bên nhau rồi. Anh tin mẹ và ba. Chị ta mới chỉ mon men lại gần anh tôi vài ngày nay mà đã ra dáng chủ nhân rồi nhỉ. Giờ gặp tôi mà đến chào một tiếng cũng không. Thật tự coi mình là phượng hoàng bay lên cành cao rồi sao? Tôi không chào cô là cô cảm thấy tôi coi thường cô sao? Tôi đã chào rồi, sợ tôi không thấy vui thôi. Tôi việc gì phải tự chuốc lấy sự khó chịu vào người chứ? Chị bớt đắc ý đi. Dù anh tôi có bị chị mê hoặc thế nào tôi cũng sẽ không bao giờ thừa nhận loại chị dâu như chị. Anh Trạm Ngôn Anh lăn lộn trên thương trường bao nhiêu năm nay, cách nhìn người nhìn việc anh đều có tầm nhìn của riêng mình. Anh thích ai muốn cưới ai, đó là quyền tự do của anh. Người nhà chúng ta không tiện can thiệp nên tôn trọng sự lựa chọn của anh ấy. Được lắm. Mới quen biết cô ta được mấy ngày mà đã dám lớn tiếng cãi lại tôi rồi. Hôn nhân của bản thân còn chẳng được tự do mà còn rảnh rỗi lo chuyện bao đồng cho người khác sao? Tôi nghe nói nhị thúc công sắp sửa gả cô cho một lão già đã ngoài 50 tuổi, vừa béo phệ vừa thô kệch. Chi bằng cô hãy tự lo cho cái thân mình trước đi. Tâm Nhiên, em không sao. Cô muốn làm gì hả? Cô có biết là tôi đã muốn đánh cô từ lâu rồi không? Cô dám đánh tôi sao? Tôi sẽ đi mắt. Sao nào? Định đi mắt anh trai cô à? Hay là định đi thưa với lão phu nhân càng tốt? Cứ để họ qua đây mà xem cô đã bắt nạt Tâm Nhiên như thế nào. Không được, lúc này mà đắc tội với anh trai mình, anh ấy mà nổi giận không chia cổ phần cho mình thì biết làm sao. Em ngồi xuống nghỉ một lát đi.
Em xin lỗi chị nhé. Lúc nãy em vốn định nói đỡ cho chị, vậy mà lại để chị phải ra mặt giúp em. Em đã vì chị mà lấy hết can đảm như vậy rồi, lẽ nào chị lại có thể để em chịu tổn thương vô ích được? Hôm nay em làm tốt lắm. Vãn Ninh này, chị nói xem trên đời này tại sao lại có những người bề trên không thương yêu con cháu mình chứ? Bạc gia chưa bao giờ thiếu tiền, nhưng từ nhỏ đến lớn em chưa từng thực sự sở hữu bất cứ thứ gì cho riêng mình. Hồi còn bé bất kể chị Nhậm Tuyết thích cái gì em đều phải nhường cho chị ấy. Đến khi trưởng thành, em cứ ngỡ mình cuối cùng đã có được tự do. Nhưng ông nội lại dùng ơn dưỡng dục để quản thúc em một cách khắc nghiệt. Làm phụ nữ chốn hào môn, hóa ra cuộc sống lại khổ cực đến nhường này. Tâm Nhiên, em hãy nhớ lấy thế giới này sẽ không nhường bước cho kẻ hèn nhát, nhưng nó sẽ chia lại ván bài cho những người dũng cảm. Chắc chắn sẽ có cách giải quyết thôi, để chị bôi thuốc cho em trước đã. Bác sĩ, kết quả xét nghiệm huyết thống tôi yêu cầu đã có chưa vậy? Có rồi đây, cô xem đi. Quả nhiên là như vậy, cảm ơn bác sĩ. Hôm nay Bạc Trạng Ngôn định đến công ty để ký thỏa thuận chuyển nhượng cổ phần. Mình nhất định phải ngăn anh ấy lại, hy vọng mọi chuyện vẫn còn kịp. Anh trai, đây là cổ phần mà ba mẹ để lại cho hai anh em mình. Bây giờ em lấy đi rồi anh không để tâm chứ? Trước đây em còn nhỏ, anh sợ em chưa hiểu chuyện nên mới đứng ra quản lý giúp em, nhưng những thứ này vốn dĩ thuộc về em. Nhậm Tuyết, anh vẫn phải nhắc nhở em điều này. Số cổ phần này là vốn liếng để em đứng vững. Tuyệt đối đừng để kẻ có ý đồ xấu lấy mất. Nếu không thì hậu quả, anh không dám chắc đâu. Anh, số cổ phần này vốn dĩ đã thuộc về em xử lý thế nào là chuyện của em. Anh không cần phải lo chuyện bao đồng. Mau ký tên đi. Tập đoàn Bạc Thị, cuối cùng mình cũng có được rồi. Tốt quá rồi. Ý xong là tôi có tiền trả nợ rồi. Không được ký. Không được ký. Diệp Vãn Ninh, cô đến đây phá rối cái gì? Đây là chuyện nội bộ của tập đoàn Bạc Thị chúng tôi. Cô lấy tư cách gì mà ngăn cản? Đúng đó, Diệp Vãn Ninh, cô tưởng mình là ai chứ? Số cổ phần này vốn là của Nhậm Tuyết. Đó là chuyện thiên kinh địa nghĩa. Cô dù có không muốn cũng không quản được đâu. Tôi không quản được. Vậy anh thì có tư cách lên tiếng à? Nhìn cái bộ dạng sốt sắng của anh kìa. Chỉ sợ người khác không biết anh là một con chó bên cạnh cô ta, đang vẫy đuôi chờ tiền. Cô... Tôi biết rồi. Anh thấy Nhậm Tuyết sắp có được cổ phần, còn tôi thì sắp cùng anh ấy sánh bước, nên cô ghen ăn tức ở đến mất trí rồi chứ gì. Hay là cô thấy Bạc tổng sắp phải chi tiền ra nên cô sốt ruột đến nhảy dựng lên rồi chứ gì. Câm miệng cho tôi. Tôi nói sai sao? Bạc tổng, cô ta chỉ là một người phụ nữ đã ly hôn. Ngài chơi đùa với cô ta là được rồi, lẽ nào còn thật sự để cô ta làm càng ở đây sao? Chơi đùa. Được thôi. Vậy hôm nay tôi sẽ chơi đùa với anh. Để tôi cho anh biết vì sao hoa lại có màu đỏ. Thưa ngài, có cần tôi tìm cho ngài một huấn luyện viên boxing không? Tìm người nào giỏi một chút. Cô làm gì vậy? Đánh người là phạm pháp đó. Cô mau thả anh ta ra. Cô không nói tôi cũng quên mất. Còn có cô nữa.
Anh cứ đứng nhìn anh ta đánh em như vậy sao? Cô còn có tư cách gọi anh ấy là anh sao? Cô vốn dĩ không phải là em gái của anh ấy. Ấy gì? Cô còn có tư cách gọi anh ấy là anh sao? Cô vốn dĩ không phải là em gái của anh ấy. Ấy gì? Cô ấy không phải em gái anh. Lần trước không phải anh đã cho anh xem ảnh của ba mẹ anh sao? Lúc đó em đã cảm thấy Tâm Nhiên và Dì trông đặc biệt giống nhau. Trên eo của em gái anh không phải có một nốt ruồi sao? Em phát hiện Tâm Nhiên cũng có. Sau đó tôi bắt đầu thấy nghi nghi, liền lấy máu của cô ấy và tóc của anh đi làm xét nghiệm ADN. Kết quả cho thấy hai đứa đúng là anh em ruột thịt. Sao lại thành ra thế này chứ? Bao nhiêu năm nay, Tâm Nhiên vẫn luôn bị nó với cả nhị thúc công bắt nạt, chèn ép. Tôi đoán chắc chắn là bọn họ đã thông đồng với nhau từ sớm. Gọi cả Tâm Nhiên và nhị thúc công đến đây hết đi. Còn nữa, tàu cháu đích thân đến bệnh viện một chuyến đi lật lại chuyện năm đó. Nhanh lên, Lân. Giờ phải làm sao đây? Nhậm Tuyết, em yên tâm đi. Từ nhỏ em đã lớn lên bên cạnh Bạc Tổng. Sao có thể không phải em gái ruột của anh ấy được? Chắc chắn là trò ma quỷ do Diệp Vãn Ninh bày ra. Không biết, hôm nay các người gọi tôi đến, rốt cuộc có chuyện quan trọng gì? Nhậm Tuyết, sao thế này? Đây là, bọn họ bắt nạt cháu, đúng không? Có phải Bạc Trạng Ngôn không muốn cho cháu cổ phần nữa không? Nhị thúc công, có vài chuyện không nên tự mình ra mặt giải thích một chút sao? Nhị thúc công, có vài chuyện không nên tự ông đích thân nói rõ một lần sao? Đây là kết quả giám định ADN giữa tôi và Tâm Nhiên. Gì cơ? Trên đó ghi rất rõ ràng nó mới là em gái ruột của tôi. Nhất định là có kẻ đứng sau giật dây bày trò. Không thể nào. Tôi xem thử coi. Cái này là có người làm giả. Nhất định là giả, là đồ giả. Thưa ngài, chuyện năm đó đã điều tra rõ rồi. Là nhị lão gia nhân lúc phu nhân khó sinh, đã tự tay tráo đổi tiểu thư Bạc Tâm Nhiên và Bạc Nhậm Tuyết. Tuy lúc đó có y tá chứng kiến, nhưng đều bị nhị lão gia tống vào bệnh viện tâm thần. Mãi đến khi chúng tôi vừa mới tìm được họ thì họ mới được thả ra. Cậu đừng nói bừa. Ông còn gì để nói nữa chứ? Đã đến nước này rồi, mọi chuyện bung bét ra đến bước này rồi. Tôi cũng chẳng còn gì phải giấu. Đúng, là tôi. Chính là tôi tự tay tráo đổi hai đứa nó. Chẳng phải cũng tại bố mẹ cháu sao? Một nhà họ Bạc đang yên đang lành, nhất quyết phải bày trò dân chủ. Nào là nam nữ bình quyền. Tài sản nhà họ Bạc, sau này con trai con gái đều được chia mỗi đứa một nửa. Dựa vào cái gì? Dựa vào cái gì chứ? Một đứa con gái mềm yếu tay trắng lại có thể được chia một nửa gia sản à? Vốn dĩ chuyện này tôi định mang xuống quan tài luôn rồi. Hôm nay đã lỡ phơi bày hết ra rồi thì ta nói cho các người biết cho bằng sạch. Chuyện này đến cả ông trời cũng đứng về phía ta. Hôm đó đúng lúc con dâu ta vừa sinh xong, ta liền nổi lòng tham. Đã làm thì làm cho chót, đã chơi thì chơi tới bến. Đem hai đứa bé đội dỗ hết. Như vậy con cháu ruột của ta mới có cơ hội lấy được cổ phần của tập đoàn Bạc Thị, cộng thêm phần cổ phần trong tay ta nữa. Ta sẽ có thể đem tập đoàn Bạc Thị
nuốt trọn vào tay. Đáng tiếc, chỉ còn thiếu một bước cuối cùng. Là ông trời đang giúp ông ư? Tôi thấy là ngay cả ông trời cũng không chịu nổi những trò ác độc đa đoan của ông, nên mới muốn bóc trần ra cho thiên hạ thấy. Thảo nào từ nhỏ ba mẹ nhìn ánh mắt dành cho em lúc nào cũng đầy ghét bỏ. Thảo nào ông nội, bất cứ thứ gì của em cũng bắt em phải nhường cho Bạc Nhậm Tuyết, từ bộ đồ mới đến trường học tốt, cơ hội ra nước ngoài. Hóa ra tôi vốn dĩ không hề mang chung dòng máu với các người. Anh à, chuyện này không liên quan đến em thật sự không biết gì hết. Anh à, chuyện này không liên quan đến em cái gì cũng không biết. Cô đừng có chối quanh nữa. Đây là mấy năm gần đây cô và nhị thúc công chuyển tiền qua lại. Nếu cô thật sự không hề hay biết gì, vậy thì tại sao nhị thúc công lại chuyển cho cô nhiều khoản tiền như thế hả? Vì tranh giành bạc thị. Các người dám tráo cả con mình, dứt bỏ máu mủ ruột rà, loại chuyện thất đức tận trời như vậy mà cũng làm cho nổi, chỉ vì thỏa mãn lòng tham ích kỷ của bản thân mà giấu suốt hơn 20 năm, phá nát nửa đời đầu của em gái ruột tôi. Rất tốt. Từ hôm nay trở đi tôi sẽ bắt các người đối mặt với từng chuyện các người đã làm trái với lương tâm, từng lần gây tổn thương, từng món nợ một, trả lại hết cho tôi. Anh, ốt cuộc anh cũng chịu quay về rồi. Vừa nãy tên Chu Tuấn đó nhân lúc anh không có ở đây muốn đuổi em ra ngoài. Chúng ta là anh em với nhau bao nhiêu năm như vậy, anh nỡ lòng nào nhìn em bị đá ra đường chứ? Là tôi bảo anh ta làm vậy đấy. Bây giờ cô tự mình đi ra ngoài, nếu không tôi cũng không ngại nhờ người mời cô ra. Anh đã tuyệt tình đến nước này rồi, thì tình anh em giữa chúng ta coi như chấm hết. Cô nên đi rồi, không đi ngay bây giờ thì lát nữa trời cũng tối đen, tôi đâu có rảnh mà nấu cơm tối cho cô. Các người chẳng phải muốn nhìn thấy tôi lâm vào cảnh không nhà để về lắm sao? Tôi nói cho cô biết, tuyệt đối không có chuyện đó đâu. Cho dù tôi có mất trắng tất cả tôi vẫn còn Cố Thịnh. Anh ấy không đời nào bỏ mặc tôi. Tránh ra. A Thịnh, em biết ngay là anh nhất định sẽ không bỏ rơi em mà. Tôi không đến đây để đón cô đâu. Anh nói cái gì cơ? Đây là chiếc đồng hồ tôi đã tặng cho cô. Nó trị giá 500.000 tệ. Giờ cô phải trả lại cho tôi. Anh đến tìm em chỉ là vì chiếc đồng hồ đó thôi sao? Nếu không thì sao? Cô không ngây thơ đến mức tưởng rằng tôi thật sự để mắt tới cô đấy chứ. Nhan sắc thì tầm thường, tính tình thì lại tệ hại. Tôi nhịn cô được bấy lâu nay là đã nể mặt cô lắm rồi. Giờ cô đã trắng tay lấy tư cách gì mà nghĩ tôi vẫn còn cần cô nữa? Giờ cô đã chẳng còn gì cả, dựa vào đâu mà tin rằng tôi sẽ vẫn muốn ở bên cô? Không phải thế đâu. Trước đây anh rõ ràng đã nói anh rất yêu em, và anh cũng chẳng hề bận tâm việc em có phải là đại tiểu thư Bạc Gia hay không. Tất cả chỉ là vì tiền của cô thôi, là để tôi có thể tiếp cận Bạc Gia. Nếu không có cái mác Bạc Gia, tôi thèm vào người như cô. A Thịnh, tôi vốn tưởng rằng có thể kiếm chác được chút đỉnh từ cô. Giờ xem ra đúng là suối quẩy mà. Cố Thịnh, đồ khốn. Trai rồi. Anh trai, em không nên cãi lời anh. Đáng lẽ ngay từ đầu em không nên tin hắn.
Tâm Nhiên, 30% cổ phần của tập đoàn Bạc Thị này đã đến lúc vật về chủ cũ rồi. Nó quá quý giá, em không thể nhận được. Những thứ này vốn dĩ thuộc về em. Nếu năm đó anh trông chừng em kỹ hơn, thì em đã không bị người ta bế đi mất. Suốt những năm qua em đã phải chịu bao nhiêu khổ cực ở bên ngoài, là anh trai có lỗi với em. Anh trai, lúc đó anh mới 5 tuổi, đây không phải lỗi của anh đâu. Được rồi, đây chẳng phải là chuyện hỷ sao. Khó khăn lắm Tâm Nhiên mới danh chính ngôn thuận trở về Bạc Gia. Vậy chúng ta có nên tổ chức một bữa tiệc ăn mừng thật lớn không? Tuyệt quá, ăn mừng cô Út về nhà nào. Chào mừng cô Út ạ. Con vừa gọi cô ấy là gì? Hoan hô, chúc mừng cô Út đã về nhà. Chào mừng cô Út về nhà. Con gọi ai là cô Út cơ? Mà cũng đúng thôi, sớm muộn gì cũng phải gọi là cô Út mà. Anh lại dùng lời lẽ để gài bẫy em rồi. Được rồi, cũng không còn sớm nữa, để em đi xem bữa tối tình thân của thế nào rồi. Đến bao giờ con mới có thể đường đường chính chính gọi một tiếng ba đây? Em chưa từng được ở căn phòng nào lớn thế này, lại còn có cả phòng thay đồ riêng nữa. Thưa đại tiểu thư, những thứ này vốn dĩ thuộc về cô. Sau này, cả Bạc Gia này từ trên xuống dưới đều sẽ là hậu thuẫn vững chắc nhất của cô. Sẽ không còn ai dám ăn hiếp cô nữa đâu. Đây là thẻ đen không giới hạn hạn mức, toàn thế giới chỉ có 10 chiếc và cả 30% cổ phần của tập đoàn Bạc Thị. Em đã tìm lại được người thân, lại có một người anh trai tốt thế này, có bà nội, và cả người bạn như chị Vãn Ninh. Em đã mãn nguyện lắm rồi. Đại tiểu thư, đây đều là những thứ Bạc Tổng đặc biệt dặn dò, bảo tôi nhất định phải trao tận tay cô không cần phải áp lực tâm lý gì đâu. Bạc Tổng có nói đây là sự quan tâm và bù đắp của một người anh trai dành cho em gái mình. Mọi chuyện cứ như một giấc mơ vậy. Cũng may có chị Vãn Ninh đã giúp em và anh trai làm xét nghiệm huyết thống. Em nhất định phải cảm ơn chị ấy thật tốt mới được. Được. Đại tiểu thư, lão phu nhân đến rồi, bà muốn gặp cô. Tâm Nhiên, đứa nhỏ của bà. Bà vừa mới biết chuyện, cháu đã bị tên nhị thúc lòng dạ hiểm độc đó tráo đổi. Những năm qua cháu đã chịu khổ nhiều rồi. Bà nội, mọi chuyện đã qua rồi à. Anh trai đã đón cháu về nhà rồi. Sau này đều sẽ là những ngày tháng tốt đẹp. Đứa cháu gái ngoan của bà thật là hiểu chuyện. Bà nghe nói, lần này nhờ có cô Diệp mới phát hiện ra tất cả sự thật. Đúng vậy thưa bà. Trước đây chị Vãn Ninh đã chăm sóc cháu rất tận tình. Lần này cháu tìm lại được thân phận cũng nhờ công của chị ấy. Nếu chị ấy có thể làm chị dâu của cháu thì tốt biết mấy. Anh trai cháu vẫn chưa theo đuổi được người ta sao? Ôi trời, thật là vô dụng quá đi. Cháu cứ cảm giác giữa chị Vãn Ninh và anh trai có hiểu lầm gì đó. Hai người rõ ràng là rất yêu nhau vậy mà mãi vẫn chưa đến được với nhau. Liệu có phải cô Diệp lo lắng về việc mẹ của Nhất Phàm sẽ quay về không? Năm đó người đàn bà kia đã vứt bỏ đứa trẻ vào thùng rác. Trảm Ngôn đã cực kỳ căm ghét cô ta rồi. Hóa ra là như vậy. Bà nội cứ yên tâm, cháu nhất định sẽ giúp anh trai rước được chị dâu về nhà. Alo, chị Vãn Ninh à, em nghe bà nội kể. Năm xưa mẹ của Nhất Phàm sau khi sinh cậu bé ra rồi nhẫn tâm bỏ rơi đứa trẻ. Chính vì thế mà anh trai em rất ghét mẹ Nhất Phàm. Giữa hai người, liệu có hiểu lầm gì không? Alo, chị Vãn Ninh, em nghe bà nội kể, năm đó mẹ của Nhất Phàm sau khi sinh thằng bé xong đã bỏ rơi nó, nên anh trai em mới vô cùng căm ghét người phụ nữ đó.
Giữa hai người phải chăng đang có hiểu lầm gì sao? Hóa ra là như vậy. Chẳng trách lúc đó thái độ của anh ta lại kích động đến thế. Anh ấy vừa ra ngoài. Bạc Trạm Ngôn đi rồi sao? Xem ra ý trời. Ông trời đã định không để tôi nói ra sự thật. Diệp Vãn Ninh, cuối cùng cũng có cơ hội tóm được cô rồi. Cố Thịnh, anh lại mất trí cái gì nữa đây? Diệp Vãn Ninh, dù gì chúng ta cũng từng là vợ chồng, cô có cần tuyệt tình như vậy không? Đúng là sống lâu mới thấy chuyện lạ. Loại cặn bã tu lưu luyện thành tinh như anh mà tôi cũng đụng phải được. Anh quên rồi sao? Năm đó chính anh là người ép tôi ký vào đơn ly hôn. Sao nào? Thấy Bạc Nhậm Tuyết hết tiền rồi, anh lại nhớ đến cái tốt của người vợ cũ này à? Vãn Ninh, chuyện quá khứ là do tôi không tốt. Tôi xin lỗi cô. Nhưng công ty của tôi đang gặp khó khăn thực sự. Giờ cô đã trèo cao, theo được Bạc Trạm Ngôn rồi. Anh ta chỉ cần rỉ ra một chút qua kẽ tay cũng đủ để tôi vượt qua hoạn nạn này. Coi như tôi cầu xin cô giúp tôi một tay đi. Cho tôi mượn ít tiền để tôi cứu vãn công ty. Cố Thịnh, tôi thấy anh không chỉ hỏng não đâu, mà đến cái mặt anh cũng quăng đi rồi. Tôi nói cho anh biết, tiền thì không có, nhưng nắm đấm thì tôi có dư đây. Diệp Vãn Ninh, cô đừng có rượu mời không uống lại muốn uống rượu phạt, không đưa tiền chứ gì. Được thôi. Cô đoán xem nếu tôi đem chuyện năm xưa cô ngủ với một gã đàn ông vừa già vừa xấu, lại còn mang thai đứa con hoang đó mà rêu rao ra ngoài, liệu anh ta còn cần cô nữa không? Ôi, tôi sợ quá đi mất. Tôi biết ngay mà. Sợ anh cái con khỉ ấy. Quả nhiên dùng nắm đấm vẫn là giải tỏa nhất. Cô cứ đợi đấy cho tôi sẽ còn quay lại. Walking up alone, cold, để vết chim ở tầng gió. Thời tiết này lạ lùng thật đấy. Rõ ràng là đã vào đông rồi, nhưng mà vẫn thấy nóng hừng hực. Em thấy nóng sao? Đúng thế. Nhìn anh kìa, nóng đến mức đổ mồ hôi luôn rồi này. Anh làm gì có mồ hôi chứ, em bị ảo giác rồi đấy. Rốt cuộc em muốn làm gì? Tôi biểu hiện còn chưa đủ rõ ràng sao? Em, nghĩ kỹ chưa? Anh không được đâu. Đợi đã, Bạc Trạm Ngôn, em không có ý đó. Ý em muốn nói là em. Thưa ngài, bên ngoài có người tìm. Hắn cầm theo bản báo cáo xét nghiệm huyết thống, tự xưng là cha ruột con trai của Diệp tiểu thư. Hắn nói là đến tìm Diệp tiểu thư để đòi chịu trách nhiệm. Diệp Vãn Ninh, không ngờ tới đúng không? Tôi đã bảo là tôi sẽ quay lại, thì chắc chắn sẽ quay lại. Tôi còn tìm được cả cha ruột cho đứa nhỏ về đây cho cô rồi này. Cô nói xem cô định cảm ơn tôi thế nào đây? Chưa nói đến việc tôi đã biết cha của đứa trẻ là AI. Chỉ riêng ngoại hình và chỉ số thông minh của con trai, tôi phải đột biến gen đến mức nào mới có thể có quan hệ với hạng người như thế này?
Cố Thịnh, anh có muốn tìm diễn viên quần chúng thì cũng phải tìm ai đó cho ra hồn một chút. Đừng có vì bản thân anh trông khó coi mà lại nghĩ rằng tất cả đàn ông trên thế gian này đều cùng một đẳng cấp thấp kém như anh. Bớt nói nhảm đi. Nhìn cho kỹ vào, đây là giấy xét nghiệm huyết thống đấy. Giờ cô trèo cao được rồi, nên muốn đá tôi đi chứ gì. Mơ đi. Tôi nói cho cô biết, cô nhẫn tâm đem con của tôi đi bấy lâu nay. Cô phải trả cho tôi một khoản phí nuôi dưỡng. Nếu không, chuyện này không xong đâu. Dám đe dọa tôi à? Tôi thấy anh chán sống rồi thì phải. Vãn Ninh đã bảo không quen anh, thì nghĩa là không quen. Cút ra ngoài ngay cho tôi. Bạc tổng, ngài ngàn vạn lần đừng để vẻ ngoài của cô ta đánh lừa. Trong cô ta có vẻ thanh thuần, nhưng thực chất lại chơi bời rất. Năm đó ngay trong đêm tân hôn của chúng tôi, cô ta đã lén lút vụng trộm với tên này, nên mới có ra đứa nhỏ này đấy. Bạc tổng chắc ngài vẫn chưa biết, năm đó Diệp Vãn Ninh sinh ra một cặp song sinh. Một đứa vừa sinh ra đã bệnh tật yếu ớt. Tôi thấy đen đủi quá nên lúc đó đã vứt nó đi như rác rưởi rồi. Anh vứt đứa trẻ ở đâu? Bệnh viện quốc tế Thụy Đô. Tốt lắm. Anh vứt đứa trẻ ở đâu? Có phải là bệnh viện quốc tế Thụy Đô không? Đúng thế. Anh còn lời nào muốn nói nữa không? Nói hết một lượt đi. Bạc tổng, theo tôi thấy, cô Vãn Ninh này với gã đàn ông hoang đàn kia đúng là tình xưa nghĩa cũ sâu đậm thật đấy. Suốt những năm qua cô ấy vẫn luôn tìm kiếm đứa trẻ còn lại. Kể từ sau khi cô sinh con, cô đã luôn bám lấy tôi, đòi hỏi tung tích của đứa trẻ đó. Cố Thịnh, rốt cuộc anh đã đem con tôi vứt đi đâu rồi? Tôi nói cho anh biết, tốt nhất là anh hãy trả con lại cho tôi, bằng không tôi sẽ không để anh yên đâu. Cô vừa mới sinh con xong yếu ớt như vậy, thì lấy gì mà đe dọa tôi? Tôi nói cho anh, 2 ngày đó tôi không đủ sức đánh anh, không có nghĩa là hôm nay tôi không có sức. Sau này cô còn làm tới mức quá đáng hơn. Việc gì bẩn thỉu, cực nhọc cô cũng làm chỉ vì muốn tìm đứa trẻ đó. Bạc tổng, tôi đã nói nhiều như vậy. Anh hẳn là phải hiểu rõ. Cô ta yêu thương đứa trẻ hoang đó như thế nào rồi chứ? Hóa ra bấy lâu nay, cô ấy vì tìm con mà đã hy sinh nhiều đến thế. Tôi cứ tưởng là đồ khốn đó sẽ không thật lòng tin chứ. Bạc tổng, Diệp Vãn Ninh này chỉ là một hạng đàn bà lẳng lơ. Nếu anh thực sự dứt cô ta vào cửa, sau này phải chăm sóc cho đứa trẻ hoang đó, thì tôi cũng thấy xấu hổ thay cho anh. Anh chịu được sao? Nếu như tôi là cha ruột của thằng bé, thì tôi là ai đây?
Anh ta đã biết hết rồi. Bạc tổng, anh đừng đùa nữa. Làm sao anh có thể là cha đứa trẻ đó chứ? Đồ xấu, không được bắt nạt mẹ con còn nói bậy nữa. Con sẽ bảo cha biến ngươi thành con cóc ghẻ, để con chỉ có thể bò trên mặt đất mà ộp ộp kêu thôi. Cha ơi, mau đuổi kẻ xấu này đi. Ông ta bắt nạt mẹ con, chúng con không cho phép ông ta ở đây. Chúng? Ấy gì mà chúng? Ai đứa nhỏ đó chính là cục cưng của anh tôi, cũng là tiểu tổ tông của Bạc gia chúng ta. Anh mà dám bắt nạt mẹ của chúng, coi chừng chúng tôi tống khứ ông ra ngoài đó. Vãn Ninh. Hóa ra đúng như anh dự đoán. Bây giờ anh đã hiểu tại sao em không để Tiểu Vũ tháo khẩu trang. Tại sao con lại đeo khẩu trang? Con bị cảm à? Mẹ không muốn con lây bệnh cho mọi người. Vẫn còn đeo khẩu trang sao? Bệnh cảm vẫn chưa khỏi à? Tháo nó ra đi. Ôi, không cần đâu à. Trời đang lạnh thế này sức đề kháng của trẻ con lại thấp, vạn nhất đến lúc đó lại lây nhiễm vi khuẩn gì thì khổ. Cô xem, trời lạnh lắm. Vậy mà anh chạy ra ngoài gấp gáp thế này. Mặt thì phong phanh, chắc là lạnh lắm phải không? Đều tại anh. Là do anh quá chậm trễ. Anh đừng tự trách mình. Lúc đầu anh có trách em, nhưng bây giờ cảm giác xót xa lại nhiều hơn. Điều này không thể nào. Anh bị mất trí à? Bạc tổng là cha của đứa trẻ. Vậy anh bảo tôi đến đây diễn trò gì chứ? Thế này thì có lỗi với Bạc tổng quá. Tôi nói cho anh biết nhé, số tiền này tôi không trả lại đâu. Bạc tổng, cho dù ngài là cha ruột của đứa trẻ, nhưng Diệp Vãn Ninh này dù sao cũng là kẻ quê mùa, chẳng có chút học thức nào. Căn bản là không xứng. Gia đình các người thực sự có thể coi trọng cô ta sao? Chuyện con dâu của Bạc gia vẫn chưa đến lượt. Anh ở đây khu môi múa mép đâu. Chuyện con dâu của Bạc gia vẫn chưa đến lượt. Anh ở đây khu môi múa mép đâu. Vậy sao? Lanh gia vọng tộc các người không phải luôn coi trọng thanh danh nhất sao? Cô ta chỉ là một kẻ quê mùa. Gia đình các người thực sự có thể để mắt đến cô ta. Bạc gia chúng tôi từ trước đến nay luôn lấy nhân phẩm và đức hạnh để đánh giá con người, chứ không phải dựa vào xuất thân môn đăng hộ đối. Vãn Ninh lương thiện, kiên cường, lại trọng tình trọng nghĩa, còn sinh cho Bạc gia 2 đứa cháu nối dõi. Ánh cửa của Bạc gia ĩnh viễn rộng mở đón chào con bé. Còn anh thì ngược lại, vừa vô tình vừa vô nghĩa, lại còn ở Bạc gia đổi trắng thay đen. Lẽ nào anh thực sự nghĩ người Bạc gia đã chết hết rồi hay sao? Chú dám bắt nạt nè cháu à? Xem nắm đấm của cháu. Có đồng ý không nhé? Còn có cả anh nữa, chúng ta cùng lên. Nhóc định làm gì? Đuổi hắn ra ngoài cho tôi. Kể từ bây giờ tất cả mọi việc và mọi người có liên quan đến Cố Thịnh đều bị liệt vào danh sách đen của Bạc thị, vĩnh viễn bị phong sát. Tôi không muốn nhìn thấy bản mặt này ở bất kỳ đâu nữa. Đứa trẻ tội nghiệp, những năm qua con đã chịu uất ức rồi. Sau này, đây chính là nhà của con. Con cảm ơn bà nội. Không cần đợi đến sau này, lại đây nào. Mà là ngay bây giờ, vĩnh viễn, chúng ta sẽ là người một nhà. Mãi mãi ở bên nhau. Chúng ta sẽ mãi mãi ở bên nhau.